하고 치주과에서 인턴 레지던트 박사과정을 모두 다 마치고 현재 한국 임플란트 학회에서 이사 활동을 하고 있고 그리고 덴티스 임플란트 그리고 덴탈빈 임플란트에서 여러 강의를 맡고 있고 현재 인천에서 개원을 하고 있습니다. Thì bác Kim ấy, thì hiện tại là bác cũng đang làm bác sĩ răng hàm mặt, và là bác ngày trước bác có đó đã tốt nghiệp ở trường Đại học Seoul. Thì bác cũng đã có kinh nghiệm làm intern này, bác sĩ nội trú, và cũng là tiến sĩ chuyên khoa nha khoa của Đại học Seoul ạ. Ngày trước thì bác cũng có là bác sĩ của chuyên khoa Nha Chu và được cấp chứng chỉ hội đồng, cũng như là nguyên giám đốc Hiệp hội Nha khoa Hàn Quốc. Thì hiện tại ngoài ra bác cũng đang giữ chức giám đốc của Học viện Cấy ghép răng hàm mặt Hàn Quốc, cũng như là giám đốc các khóa đào tạo implant của dentist tại Hàn Quốc và tại nội địa Hàn Quốc và quốc tế, cũng như đang là giám đốc của phòng khám nha khoa Yeonsu tại Seoul. 저랑 베트남의 인연은 굉장히 특별한데요. 일단은 제가 해외에서 가장 많이 방문한 나라기도 하고요. 또 지도에 표시된 것처럼 그래도 나름 여러 도시를 돌아다녀 봤고 아직 하노이는 방문하지 않았지만 그리고 오른쪽 사진은 저랑 제 와이프랑 처음 결혼해서 처음 여행을 온 것도 호치민을 지나서 낮장까지 방문을 한 사진입니다. Thì bác Kim cũng đã có mối nhân duyên rất là sâu với Việt Nam. Thì như mọi người thấy ở trong màn hình á, là những cái địa điểm đã được đánh dấu là những nơi mà bác đã đặt chân và du lịch tại Việt Nam. Thì cái này, nếu mà mọi người nhìn thấy bên phải á, là hình của bác Kim cũng như là vợ của bác đã có những chuyến du lịch từ thành phố Hồ Chí Minh và đến Nha Trang ạ. 또한 저희 와이프는 베트남에서 석사 과정을 밟기도 했고, 현재 베트남 역사, 그러니까 동양 사학에 대해서 지금 공부하고 강의를 하고 있는 상황입니다. Và có một cái nhân viên rất là hay, đó chính là vợ của bác Kim á, thì cũng đang học cao học tại Việt Nam, và cũng đã có học về lịch sử và văn hóa của Việt Nam ạ, và cũng đang giảng dạy về cái chủ đề này. 이 사진은 제가 2019년도에 베트남 호치민에 방문을 해서 GBR 관련해서 여러 원장님들과 함께 강의도 하고 돼지 화학에서 핸즈온도 진행한 사진입니다. Thì mọi người như cái có thể thấy là trên hình, đó chính là vào năm 2019 thì bác cũng có một buổi đào tạo về GPI tại thành phố Hồ Chí Minh, và đã sử dụng hàm dưới của heo để mở một lớp đào tạo. 지금처럼 이렇게 온라인으로 여러분들을 만나기도 하고 앞으로 오프라인이라든지 아니면 뭐 한국에 방문하는 행사 등을 통해서 다양한 과정을 통해서 베트남 치과의사 선생님들과 제 강의라든지 아니면 제 진료 철학을 함께 공유하고 싶습니다. Thì bác cũng rất là mong là sẽ có cơ hội để cùng mọi người có thể trao đổi kinh nghiệm, và thông qua không chỉ là online, offline, mà nếu mọi người có cơ hội đến Hàn Quốc thì cũng sẽ có một cái buổi đào tạo trực tiếp tại Hàn Quốc ạ. 오늘은 약 2시간에 걸쳐서 상학동의 해부학에 대해서 간단하게 공부를 해보고 그 다음에 제가 세운 어쨌든 기본 원칙에 대해서 설명을 좀 드리고 그 다음에 잔존 치조골 양에 따라서 어떤 식으로 접근을 해야 되는지 그리고 마지막으로 간단하게 사이너스 컴플리케이션에 대해서 알아보도록 하겠습니다. Ngày hôm nay buổi đào tạo dự kiến sẽ được diễn ra trong vòng 2 tiếng đồng hồ, với các nội dung chính đó chính là học về giải phẫu xoang hàm trên, cũng như là tìm hiểu về các đặc điểm cấu trúc và đặc điểm tính sinh học của màng và xoang hàm trên. Ngoài ra thì cũng sẽ có thêm thông tin đào tạo về các quy tắc cơ bản trong các thủ thuật trồng cắm implant liên quan đến xoang hàm, cũng như là có phương pháp tiếp cận chiến lược dựa trên chiều cao của xương hàm RVH. Ngoài ra và cuối cùng đó chính là quản lý về các biến chứng xoang hàm sau phẫu thuật ạ. 혹시 지금 제 얼굴이 강의 자료를 가리고 있지는 않은지 걱정이 되기는 하는데요. 중간에 조금 더
오른쪽으로 바꿔서 강의 자료를 가리지 않도록 한번 해보겠습니다. Dạ vâng, thì bác cũng có không biết là mọi người có bị hiện tại thì bác có bị che màn hình quá không ạ? Thì trong bây giờ bên em sẽ sửa lại á, sẽ để hình của bác ý sang bên tay phải để làm sao mà không che đến màn hình một cách dễ nhất ấy. 네. 자, 상악동은 일단은 비강에서 오른쪽과 왼쪽에 존재하는 공기 주머니고 이 공기 주머니는 오스템이라고 하는 통로를 통해서 개통을 하게 됩니다. Dạ, xoang hàm thì chính là một tổ chức rỗng nằm ở hai bên của phía mũi á, nằm trong xương hàm trên tương ứng với vị trí chân răng từ số 4 đến số 8 và có vị trí thông khí và cộng hưởng phát âm. 상악동에 있는 공간 자체는 약 15cc 정도가 되고, 그다음에 기본적인 높이는 이렇게 나와 있는데, 사실은 치과 의사한테 중요한 거는 우리가 높이적으로는 약 10mm 정도 위로 올리게 되고, 거상하는 이 폭 자체도 12에서 15mm 정도밖에 안 되는 굉장히 조그마한 공간을 다루게 됩니다. Dạ vâng ạ. Thì như mọi người thấy trên hình thì khoang xoang hàm thì sẽ có thể tích trung bình khoảng 15 cc ạ. Và độ lớn thì mọi người có thể như thấy trong hình đó trên chiều cao rơi khoảng tầm 35 mm. Tuy nhiên thì điều quan trọng đối với các bác sĩ nha khoa mà khi mà nâng xoang ấy thì tối đa mọi người có thể nâng lên khoảng tầm 10 mm và có thể nới rộng đến tầm khoảng 7 đến 10 mm ạ. 그래서 이와 같이 안에 있는 것들이 오스테움을 통해서 밖으로 계속 소통을 하면서 이와 같이 물질이 교환이 되는데 이 오스테움이 막히지 않는 것이 굉장히 중요합니다. Thì mọi người có thể thấy đó chính là cái ống thông khí, cái lỗ thông khí á. Cái điều quan trọng nhất đó chính là khi mọi người phẫu thuật thì là bắt buộc là phải thông thoáng của lỗ xoang hàm trước khi phẫu thuật ạ. 이와 같이 조그만한 구멍이 있는데 이 구멍은 사람에 따라서 조그만하기도 하고 어떤 환자 같은 경우에는 임플란트 크라운이 장착되어 있는 상태로 오스테움을 통과하는 경우도 있다라고 합니다. Thì như mọi người có thấy được bên phải á là có một cái đó chính là cái lỗ thông thoáng, lỗ thông xoang hàm ấy thì sẽ với mỗi người là sẽ có một kích thước khác nhau và có những trường hợp mà khi mọi người cái crown của cái implant á là thông qua cả cái phần đó là chảy vô cả phần đó. 자, 그래서 이 오스테움이 막히게 되면은 이와 같이 한쪽 상악동이 염증으로 꽉 차 있는 형태가 되고요. 우리가 CT를 봤을 때 이렇게 깨끗한 검은색은 깨끗한 사이너스 상태를 의미하고 이와 같이 흐린 상태는 염증이 가득 찬 상태를 의미합니다. Thì mọi người có thể thấy đó chính là trên màn hình á là đang là bị tràn dịch vào trong khoang xoang hàm ạ. Nếu mà như cái phần phim là có màu đen á thì đó chính là một cái phần đạt chuẩn khi trong xoang hàm đang rất là sạch sẽ. Tuy nhiên những cái phần mà màu xám là đang có vấn đề đó chính là trong xoang ạ. 그래서 우리가 상악동과 연관되지 않은 임플란트 수술을 한다고 하더라도 어쨌든 이와 같이 염증이 꽉 차 있는 상태는 굉장히 위험하고 그래서 반드시 이와 같은 상황이 되면은 이비인후과와 서로 상의해서 의뢰를 한다든지 해서 이러한 상황을 반드시 해결해야 합니다. Dạ vâng, thì nếu như trường hợp thế này có thể là chúng ta có thể tiến hành nâng xoang được. Tuy nhiên thì nó sẽ rất là nguy hiểm nếu mà trong trường hợp mà xoang vẫn đang để viêm. Vì vậy nên trong những trường hợp này thì các bác sĩ nha khoa nên làm việc với bên tai mũi họng để bàn bạc thêm về trường hợp này.
그래서 평생에 걸쳐서 이와 같이 상악동은 점차 커진다라고 하는데 사실은 20대 환자 중에서도 잔존골이 1mm밖에 안 남은 굉장히 커져 있는 사이너스도 관찰할 수가 있고 80대 환자에서도 잔존골이 15mm 이상 남는 굉장히 작은 사이너스가 관찰되기도 합니다. Vâng, thì như mọi người cũng biết đó chính là cái lỗ thông thông xoang hàm thì sẽ lớn dần theo thời gian. Tuy nhiên thì có những trường hợp mà khi bệnh nhân 20 tuổi rồi nhưng mà cái phần xương hàm nó rất là nhỏ. Nhưng mà đến hay hoặc là đến 40 tuổi thì cũng chỉ có 1 đến 2 mm xương hàm thôi ạ. 자, 그래서 지금 요 슬라이드는 아마 저장을 해 놓으시면 좋을 것 같은데요. À, 치아가 있는 상태랑 없는 상태를 나타내는 비교표입니다. dạ còn nếu mà các bác có thể á thì mọi người có thể chụp lại cái màn hình này để lưu lại làm tài liệu á. Thì đây chính là tài liệu mà trong hai trường hợp đó là còn răng và mất răng tại vùng mọi người cắm implant ạ. 자, 그래서 치아를 발치한 지 약 4개월 이상 지난 상악동 함기화가 일어난 부분 같은 경우에는 상악동의 측방벽이 얇아져 있고 상악동에 있는 막 자체가 두꺼워져서 찢어지는 거에 굉장히 강하게 저항을 하게 돼서 수술이 쉽게 됩니다. Dạ vâng, trong trường hợp mọi người nâng xoang được khoảng tầm 4 tháng á, thì phần xương ngang của hàm thì sẽ giảm đi và phần màng của màng xoang sẽ tăng lên. Trong trường hợp đó thì sẽ có thể mọi người có thể dễ dàng thao tác nâng xoang hơn ạ. 반대로 치아가 있는 그러니까 이미디어트 상황에서의 사이너스 같은 경우에는 측방벽이 굉장히 두껍고 사이너스 막 자체는 굉장히 얇아져 있어서 찢어질 확률이 굉장히 높아져서 수술이 기본적으로 어려워집니다. Thế- Tuy nhiên thì trong những trường hợp mà vùng còn răng ạ, thì phần thành xoang bị cứng và phần màng bị mỏng thì khi mọi người thao tác thì có thể rất dễ là có thể bị gây rách màng. 그래서 상악동에 익숙하지 않은 원장님들 같은 경우에는 일단은 수술을 쉽게 만들려면은 발치를 하고 약 4개월 이상 기다려서 상악동에 발치로 인한 함기화가 진행이 되고 나서 수술을 진행하는 것을 추천드립니다. Dạ vâng, thì với những cái bác sĩ mà chưa có quen về cắm implant hoặc là nâng xoang á, thì mọi người có thể đó chính là cấy ghép xương và nhổ răng sau khoảng tầm 4 tháng và mọi người bắt đầu cấy ghép xương và cắm implant là được ạ. 자, 그래서 지금 이 증례 같은 경우에는 치아가 망가져서 제가 해당 부분을 발치를 진행을 하였습니다. Và dạ, mọi người có thể thấy trong cái hình vừa rồi á, cái phần màu vàng đó chính là cái phần xương chân răng đã bị hỏng thì bác Kim đã tiến hành nhổ răng và đợi trong vòng 4 tháng. 발치를 하자마자 CT를 찍어보면은 해당 부분에 요 부분에 해당되는 측방벽이 굉장히 두꺼워져 있고 지금 CT상으로는 약 2mm 이상으로 표현이 되는데 실제로 수술을 하면은 3mm 이상이 되는 굉장히 두꺼운 벽을 만나게 됩니다. Dạ vâng, thì sau quá trình vừa nhổ răng á, thì mọi người có thể thấy ở bên phải đó chính là thành xoang hiện tại đang rất là dày, khoảng tầm nếu mà coi trên CT là khoảng tầm 2 mm. Tuy nhiên trên thực tế thì bác có kiểm tra và nó có độ dày lên tới 3 mm ạ. 같은 환자가 8개월이 지나서 왔을 때 똑같은 부위를 보면은 측방벽이 지금 요 CT상에서는 1mm가 안 돼 보이지만 1mm 조금 넘는 정도의 두께로 관찰이 되고 또한 사이너스 막도 굉장히 튼튼해져 있는 모습을 볼 수가 있습니다. Dạ vâng, thì cái hình CT này đó chính là của cùng một bệnh nhân. Thì bệnh nhân này thì trong khoảng tầm 8 tháng sau khi phẫu thuật thì phần thành xương nó đã rơi khoảng tầm 1 mm và phần màng xương đã trở nên rất là chắc chắn. Vì vậy nên là có thể check được đó chính là tình trạng phẫu thuật đang diễn ra rất là thành công. 자, 그래서 간단하게 레터럴 윈도우를 열고 해당 부분에 상악동 거상을 하고 임플란트 3개를 심고 어, 다시 측방월을 재위치시킨 다음에 간단하게 수처해서 수술을 마무리하였습니다.
Vì vậy đó chính là bác đã tiến hành mở cửa sổ xoang và sau đó tiến hành nâng xoang hở và cắm trụ implant như bình thường ạ. 요거는 파노라마 사진이고요. Ở đây là ảnh chiếu phim panorama. 그래서 최종 보철이 된 이후로 안정적으로 잘 유지가 되는 것을 볼 수가 있습니다. Và theo phim này thì mọi người có thể thấy đó chính là kết quả phẫu thuật đang rất là thành công ạ. 그래서 5년 경과된 엑스레이를 보면은 여러분들이 주의 깊게 봐야 될 게 레터럴 사이너스든 크레스탈 사이너스를 하고 나서 주변의 뼈가 임플란트 쪽으로 이렇게 올라가는 형태로 되어 있으면은 안정적으로 뼈가 잘 형성된 것을 관찰할 수가 있습니다. Dạ vâng, thì khi mọi người có một điều chú ý là khi các bác tiến hành phẫu thuật, dù bằng phương pháp nâng xoang kín hay nâng xoang hở thì cũng nên chú ý về phần xương bên quanh. Thì khi mà mọi người nhìn phim ấy, ạ, thì phần xương và phần nó có đẩy lên theo mô hình túp lều như thế này chứng tỏ là mọi người đã phẫu thuật thành công ạ. 상악동 막을 다른 용어로 슈나더리안 멤브레인이라고 하는데 이 막에 사실은 이비인후과 선생님은 이와 같은 구조를 선모와 같은 구조를 중요하게 생각했지만 치과 의사가 중요하게 생각하는 부분은 이 하방에 어, 골막과 비슷한 형태로 되어 있어서 이 부분에서부터 뼈가 생성이 될 수가 있습니다. Dạ vâng, thì màng Schneider đó chính là tên khoa học của màng xoang ạ, là lớp viêm mạc mỏng bên trên xoang mũi và các xoang cạnh mũi có chức năng bảo vệ và tiết dịch nhầy. Thì như ở bên tai mũi họng ấy, thì người ta rất là quan trọng cái phần phía trên của hình. Nhưng mà tuy nhiên thì bên nha khoa thì lại vô cùng là quan trọng và để ý đến phần phía dưới của màn hình á, bởi vì phần này có chức năng và có tiềm năng để tái tạo xương ạ. 자, 그래서 상악동에 대해서 조금 더 우리가 생각을 해보면은 이와 같이 레터럴로 거상을 하던 크레스탈로 거상을 하던 굉장히 두껍고 안정적인 뼈 안에 특히 셀프 컨테인드 디펙트 안에 있고 굉장히 좋은 혈류 상황이 있고 그리고 이 부분에 뼈 이식을 하거나 임플란트를 심어서 이 막이 텐팅되는 효과만 있으면은 여기에는 굉장히 안정적으로 뼈가 형성이 될 수가 있습니다. Dạ vâng, thì dù khi mọi người nâng xoang bằng phương pháp kín hay là nâng xoang bằng phương pháp hở thì mọi người chỉ cần có thể là an tâm về cái độ an toàn của vấn đề nâng xoang, bởi ở đây đó chính là một cái không gian, một nguồn cung cấp máu rất là tốt để có thể duy trì khoảng trống bằng vật liệu ghép xương hoặc là implant, tạo sự ổn định hoàn hảo cho quá trình tái tạo xương và trồng răng, nên là mọi người chỉ có thể an tâm về phương pháp này ạ. 재밌는 사실은 이 잔존골이 4mm 이상만 확보가 된다면은 이 안의 공간에 뼈 이식을 하지 않더라도 뼈는 충분하게 잘 생성이 됩니다. Và có một điều rất là hay đó chính là nếu mà trong trường hợp của phần xương RBH ấy, có chiều cao khoảng trên 4 mm thì dù mọi người không có ghép xương mà chỉ cần cắm trụ implant thì cũng có hiệu quả khá là kết quả tương tự nhau ạ. 자, 그래서 잔존골이 4mm 이상만 확보가 되면은 왼쪽 상황과 오른쪽 상황이 최종 결과는 똑같아집니다. Dạ vâng, thì như trường hợp em vừa mới nói ấy, thì cái trường hợp đó chính là cái phần xương còn lại RBH nếu mà trên 4 mm thì dù mọi người có không ghép xương hay là chỉ cắm trụ implant thì đều nhờ hiệu ứng lều của trụ mà có mang lại kết quả tương tự nhau ạ. 상악동 해부학에 대해서는 이 정도 정리를 하고 그러면은 제가 이 강의를 위해서 만든 4가지 원칙에 대해서 설명을 좀 드리도록 ha겠습니다. Dạ vâng, thì bác Kim cũng xin phép đó chính là kết thúc phần giới thiệu về màng xoang tới đây và bác cũng sẽ giới thiệu về những quy tắc của bác sĩ Kim cho phần phẫu thuật cấy ghép xương trên xoang hàm. 자, 첫 번째 원칙은 상악동의 중요한 키 스트럭처를 부수지 말라라는 겁니다. Và điều quan trọng đầu tiên đó chính là
không làm tổn thương các cấu trúc quan trọng của xương hàm trên ạ. 다음 증례는 제 강의를 들은 원장님이 저에게 질문을 하면서 보낸 CT 사진입니다. Dạ, đây đó chính là những cái hình ảnh CT trực tiếp và các bác sĩ mà đã nghe phần đào tạo của bác sĩ Kim gửi trực tiếp cho bác sĩ và đặt ra những câu hỏi cho bác ạ. 깨끗한 사이너스 안의 상황이 관찰이 되고 잔존골은 약 1mm 정도로 굉장히 얇은 리멤번 하이트를 보이고 있습니다. Dạ, cho mọi người có thể coi ở phần phim này thì phần xương còn chiều cao xương còn lại của hàm chỉ rơi vào tầm 1 mm. 자, 그래서 요 CT상에서 원칙을 하나 설명을 드리면은 첫 번째, 요 노란색 선은 레터럴 윈도우를 형성하는 위치입니다. Dạ vâng, như mọi người có thể thấy trên hình đó chính là phần màu vàng á. Màu vàng đó chính là phần cửa sổ. Khi bác nâng xoang hở mà bác đã mở cửa sổ xoang ạ. 자, 그리고 초록색 선은 여러분들이 크레스탈로 접근을 하던 또는 레터럴 하고 나서 임플란트를 심던 드릴링을 하는 위치입니다. Phần màu xanh đó chính là phần mà khi mọi người có nâng xoang hở, nâng xoang kín này là mọi người cắm implant thì đó chính là phần khoan mà cần chú ý ấy. 자, 그래서 우리는 요 빨간색, 제가 그냥 흔히 사이너스 본 브릿지라고 하는 요 부분을 파괴해서는 안 됩니다. Còn phần màu đỏ đó chính là phần vô cùng quan trọng mà khi mọi người có thao tác không được động đến và cần phải bảo toàn 100%. 네, 의뢰주신 원장님은 지금과 같이 레터럴 윈도우를 제가 빨간색으로 표시한 부분까지 더 크게 열으셨고요. Thì tuy nhiên thì cái bác sĩ mà có câu hỏi có gửi về cái phim này cho bác Kim ấy, thì bác ấy đã khoan cả đến phần đỏ, cái phần màu đỏ phía bên tay trái và đã tạo nên một cái lỗ khoan quá là lớn. 또한 그 뒷부분에 임플란트를 심으면서 빨간색 선을 침범해서 이 부분에다가 드릴링을 하고 임플란트를 식립하였습니다. Và bác ấy cũng đã trồng implant vào cái phần vị trí màu xanh ở phía bên tay trái ấy. 자, 그래서 3.5개월 있다가 찍은 CT인데 보면은 깨끗했던 상악동이 지금 모든 부분이 다 염증으로 가득 차 있는 것을 볼 수가 있습니다. Vì vậy nên là đây là chính là phần CT mà chụp sau 3,5 tháng sau và cái phần khoang mà đã có độ ổn định ngày trước thì đã bị viêm và đã tạo ổ viêm ở trong khoa xoang ạ. 자, 그래서 형성되어 있는 본 윈도우가 여기서부터 요 하방에 빨간색 중요한 구조물을 포함을 해서 파괴를 한 것을 볼 수가 있습니다. Dạ vâng, thì mọi người có thể thấy ở trong phim đó chính là cái phần mở xương hàm ạ. Mở xương xoang hàm thì đã bị mở quá là lớn và có thể thấy trực diện ở trên CT ạ. 또한 임플란트 식립 위치도 너무 버컬로 그 빨간 부분의 중요한 구조물을 파괴시키면서 식립된 것을 볼 수가 있습니다. Và có thể thấy đó chính là cái vị trí cắm implant đã bị quá là rộng và ảnh hưởng trực tiếp đến cái phần màu đỏ mà chúng ta tuyệt đối không được động đến mà bác Kim có vừa trình bày ở trên. 저는 이 CT를 보자마자 이 원장님한테 환자분을 저한테 모시고든지 아니면 대학병원에 모시고 가서 조치를 취하는 것을 강력히 권고하였습니다. Dạ vâng, thì khi bác Kim có nhận được cái mẫu CT này ấy, thì bác cũng đã yêu cầu cái bác sĩ trước á, đó chính là phải nhanh chóng và trực tiếp đưa bệnh nhân nhập viện, bệnh viện lớn hoặc là đưa trực tiếp đến bác để có cách điều trị nhanh và an toàn nhất ạ. 그래서 박 교수님이 실패한 임플란트를 제거하고 본 윈도우도 제거하면서 플랩을 잘 닫아서 해당 부분에는 오로안테럴 피스툴라가 생기지도 않고 잘 마무리가 되었습니다. Dạ vâng, thì sau đó thì bác sĩ Kim đã tháo implant ra và đóng lại và
và đóng lại cửa xoang và hoàn thành và đều có cái quy trình điều trị lại cho bệnh nhân. 다음 증례는 저희 치과에 예전에 있었던 선배님의 케이스입니다. Vâng, thì cái phần CT này đó chính là cái phần CT của bệnh nhân đã điều trị trực tiếp ở bệnh viện của bác sĩ Kim ạ. 엑스레이는 조금만 빨리 넘어가도록 하겠습니다. 그래서 해당 부분에 닥터 W가 임플란트 수술을 레터럴 사이너스를 진행을 하고, 근데 문제는 이 환자분이 팔로우 로스가 돼서 약 4년 있다가 와서 임플란트를 짓는데 임플란트가 실패를 하였고, 이게 오로안테라 피스툴라로 발전을 해서 해당 부분을 클로저를 한 다음에 원래는 조용석 원장님한테 리퍼가 되려고 W 원장님이 하셨으나 환자분은 다시 한번 저한테 오셨습니다. Thì dạ vâng, thì đây đó chính là cái ca bệnh nhân của bác sĩ W ạ. Thì đến ngày 20 tháng 2 2013 thì bệnh nhân có thực hiện ghép xương xoang bên phải bằng kỹ thuật nâng xoang hở. Và tuy nhiên sau 4 năm và là tháng 10 2017 thì ghép phần cắm trụ implant này đã thất bại và và phải loại bỏ các hạt xương và che phủ lại. Và đến tháng 12 năm 2017 thì đã thực hiện đóng lỗ rò xoang hàm bằng vạt xoay. Và đến tháng 3 2018 thì có chuyển tuyến cho bác sĩ Châu, nhưng tuy nhiên thì đến năm 2021 thì đã quay lại khám ở bệnh viện của bác sĩ Kim ạ. 자, 다음 엑스레이는 레터럴 사이너스를 하고 나서 약 4년이 지난 상태의 파노라마 뷰입니다. Dạ vâng, thì phần CT ở trên ảnh đó chính là ca phẫu thuật bằng xoang hở bằng nâng xoang hở sau 4 năm. 자, CT상에서도 보이겠지만은 이 케이스도 마찬가지로 윈도우를 중요한 본 브릿지를 포함하는 형태로 너무 크게 열어서, 물론 이 환자분은 힐링 포텐셜이 굉장히 떨어지는 환자분이고 흡연을 하시는 분이긴 하지만은 이 부분의 뼈가 하나도 뼈가 되지 않은 것을 결과론적으로 볼 수 있었습니다. Vâng, thì mọi người có thể thấy ở trên phim tuy bệnh nhân này thì lại là bệnh nhân có hút thuốc. Tuy nhiên thì có thể thấy trên phim phẫu thuật đó chính là phần xương ghép vào thì không có liền và một lượng quá lớn làm gây ảnh hưởng đến kết quả. 자, 그래서 CT상에 표시되어 있는 요 위치에 임플란트를 드릴링하라고 식립을 하였는데, 이쪽에 본 브릿지가 없는 상태에서 당연히 임플란트의 고정은 나오지가 않고 그 식립으로 인해서 사이너사이티스가 생깁니다. Vâng, thì như mọi người có thể thấy trên màn hình đó chính là bên tay đó là cái phần cắm trụ implant. Tuy nhiên là đã cấy ghép xương khá là nhiều rồi, nhưng mà trụ implant không có đạt được độ ổn định tốt, bởi vì phần xương xung quanh của trụ là không có. 자, 그래서 임플란트를 식립 시도를 하다가 결국에는 제거를 하였고, Kết quả đó chính là năm 2017 thì đã có thực hiện cắm implant, phải mở ra và tháo ra. 다시 몇 년이 지난 다음에 저한테 요 15번 치아가 굉장히 아프다면서 방문을 하셨습니다. Dạ vâng, vào khoảng đến năm 2021 thì bệnh nhân có phát hiện triệu chứng đó chính là đau răng số 15 và đã nhập viện lại. CT 결과는 빨리 좀 넘어가도록 하겠습니다. Dạ vâng, thì có cái dung lượng hơi bị nhiều ấy. Thì những cái phim thì bác sẽ chiếu nhanh hơn ạ. 말씀드린 대로 전에 원장님이 윈도우를 열 때 중요한 구조물을 포함되는 형태로 이와 같이 열어서 이쪽 부분에서 사이너사이티스 및 오로안테라 피스투라가 생긴 것을 우리가 이전 결과로 알 수가 있습니다. Dạ vâng, thì có thể có thấy trên phim đó chính là cái bác sĩ điều trị trước thì bác đã khoan một lỗ quá là to và đẩy trụ implant và cấy ghép quá nhiều xương cấy ghép, nên là đã chạm phải cái vị trí
mà tuyệt đối không được chạm đến trong khi nâng xoang. 자, 그래서 제가 플랩을 열고 해당 부분에 이 윈도우는 제가 레터럴 사이너스를 하기 위해서 형성한 윈도우고 이쪽 윈도우는 이전 원장님이 오픈했던 부분이 힐링이 되지 않고 그대로 남아있고 여기는 임플란트가 실패한 부분입니다. Dạ vâng, thì như mọi người có thể thấy trên hình đó chính là cái phần tròn nhỏ ở phía bên tay phải, đó chính là cái phần mà bác Kim đã thực hiện mở xoang hàm và và thêm xương. Còn phần bên tay trái đó chính là cái phần bác sĩ trước điều trị trước đã mở và đã nâng xoang, tuy nhiên là đã bị thất bại ạ. 자, 그래서 제가 15번에는 이미저트로 침입을 하고 해당 부분에 리페어와 함께 레터럴 사이너스를 진행을 하였습니다. Dạ vâng, thì như hình này thì chính là bác đã thực hiện nâng xoang lại và đã cắm lại trụ implant ạ. 자, 이 동영상을 보여드린 이유는 여러분 보고 지금 이 수술을 하라는 게 아니라 중요한 원칙을 지키지 않았을 때 얼마나 고생할 수 있는지를 보여드리기 위함입니다. Dạ vâng, thì cái lý do mà bác Kim muốn cho mọi người coi cái video này đó chính là không nhất thiết yêu cầu mọi người phải làm theo cái phương thức kia này. Tuy nhiên là mọi người cần chú ý mà khi thực hiện á, là khi một phần mọi người bị sai hay thực hiện động tác sai thì sẽ mang một cái hậu quả rất là lớn á. 자, 플랩을 여는 과정 중에서 사이너스 막과 이 연주직이 붙어 있어서 플랩 거상부터 굉장히 힘듭니다. Dạ vâng, thì mọi người có thể thấy đó chính là cái phần xương á, bị dính vào cái phần mô mềm. Vì vậy đó chính là cái quá trình mở đã diễn ra rất là khó khăn. 그래서 파셜 실리코니스 플랩을 열듯이 해당 부분을 조금씩 분리를 해내면서 상악동막과 버컬 연조직을 분리해내고 있습니다. Dạ vâng, thì đây chính là quá trình mà bác lật và thực hiện tách phần màng xoang khỏi phần xương. 윈도우를 형성을 하고 Dạ vâng, thì bác cũng đang tiến hành mở cửa sổ xoang ạ. 막을 거상하기 시작을 했습니다. Và bắt đầu tiến hành quá trình nâng xoang. 분리한 상악동막을 크레스탈로부터 다시 한번 거상을 하고 있고 이 Dạ vâng, thì 부분은 막이 손상이 되어서 찢어진 모습을 볼 수가 있습니다. và thì bác cũng đang tiến hành nâng xoang theo phương pháp đó chính là nâng xoang kín. Tuy nhiên mọi người có thể thấy đó chính là ở trên màn hình đó chính là phần màng xoang đã bị rách ạ. 자, 이와 같이 찢어진 부분이 윈도우와 굉장히 가까워져 있으면은 여기에 윈도우 하나를 더 형성을 해서 프레시한 막을 노출을 시키고 거기서부터 추가로 거상을 해야 됩니다. Dạ vâng, thì nếu mà trường hợp mà khi cái cửa sổ xoang mọi người đã mở bị quá gần với cái phần màng bị rách thì mọi người có thể tiến hành mở một cửa sổ phụ và tiếp tục quá trình nâng xoang. 그래서 윈도우를 하나를 더 형성을 해서 해당 부분에 깨끗한 막을 노출을 시켰습니다. Dạ vâng, và tiến hành đó chính là mở xoang, nâng xoang. 자, 그래서 막을 더 손상시키지 않는 형태로 천천히 거상을 하게 되면은 이 구멍이 막이 거상이 되면서 점점 작아집니다. Dạ vâng, thì mọi người có thể thấy đó chính là phần bên tay trái thì đã có thể thấy được màng và xoang ạ. Thì mọi người có thể tiến hành nâng xoang một cách từ từ. 조금 생략을 하고 해당 부분을 막을 거상을 하면은 찢어진 막 자체가 굉장히 적어져 있는 것을 볼 수가 있습니다.
Và thì trong quá trình mọi người nâng xoang thì cái phần màng xoang bị rách thì sẽ nhỏ lại dần. 해당 부분에 콜라 테이프로 리페어를 해주고 있고요. Dạ vâng, và bác có tiến hành đó chính là thêm phần màng collagen ạ. 그리고 뼈 이식제를 추가적으로 넣어서 해당 부분을 뼈 이식도 하면서 사이너스 어그멘테이션을 진행을 하고 있습니다. Và tiến hành quá trình đó chính là thêm vật liệu nâng xoang vào trong phần đã nâng xoang. 그 이후에 콜라겐 멤브레인을 이용을 해서 해당 부분에 덮어주고 프라이머리 클로저를 진행을 합니다. Dạ vâng, và tiếp theo đó chính là dùng màng collagen để đậy lại cái phần đã nâng xoang và tiến hành khâu lại. 사실은 이 케이스는 이러고 나서도 굉장히 제가 많이 고생을 하는데 어쨌든 그거는 다음에 또 기회가 있으면 더 설명드리도록 하겠습니다. Dạ vâng, thì bác Kim cũng đã khá là vất vả trong trong cái trường hợp này, và nếu mà có về sau mà có gặp lại cái trường hợp này thì bác cũng sẽ mong có một cơ hội để có thể làm việc tiếp. 그래서 결론적으로는 이쪽 부분에 상악동 거상도 잘하고 해당 부분에 뼈를 잘 만들어내서 임플란트를 성공적으로 식립을 하였습니다. Dạ vâng, thì bác cũng rất là vui mừng vì đã đạt được kết quả đó chính là chữa khỏi cái ca này và cắm trụ implant thành công ạ. 요거는 다음 증례인데 조금 작은 상악동이 존재하는 레터럴 사이너스 증례입니다. Dạ vâng, thì cái trường hợp tiếp theo đó chính là trường hợp nâng xoang hở. Trong trường hợp đó chính là cái phần chiều cao xương tồn tại khá là ít ạ. 자, 그래서 앞선 증례처럼 이 봄 브릿지를 파괴하지 않고 봄 브릿지를 남겨놓은 상태에서 윈도우를 형성하고 임플란트 식립도 버컬에서 팔라탈 정중앙에서 약간 팔라탈로 한 2mm 정도 치우친 상태로 식립을 하시면 됩니다. Dạ vâng, thì phần này đó thì ở trong trường hợp này thì bác cũng không có làm hỏng phần cầu xương và đã tiến hành cắm trụ implant. 자, 플랩을 열고 Dạ vâng, bác đã 윈도우를 tiến hành 형성하고 있습니다. mở bạt và mở cửa sổ xoang ạ. 윈도우는 붓으로 그림을 그리듯이 멈추지 않고 천천히 움직이면서 해당 부분을 순차적으로 삭제해 주시면 됩니다. Dạ vâng, thì trong quá trình mở cửa sổ xoang thì mọi người cố gắng làm một cách nhẹ nhàng, như kiểu khi mình vẽ ấy, mình không có dừng lại mà mình thực hiện cái động tác liên tục và một cách nhẹ nhàng. 자, 이 기구는 덴티스 사이너스 키트에 있는 접시 모양의 사이너스 큐렛입니다. Dạ vâng, thì mọi người có thể thấy trên hình thì bác cũng đang có sử dụng cái sản phẩm nâng xoang trong bộ kit Sinus của công ty Dentist. 접시 모양을 적용을 해서 한 바퀴를 두르게 되면은 이니셜 디태치먼트가 진행이 되게 됩니다. Dạ vâng, thì cái công cụ này có hình như một cái đĩa tròn, và khi mọi người sử dụng mọi người chỉ cần xoay nhẹ và ấn nhẹ vào là có thể nâng được màng xoang ạ. 자, 설명한 대로 이와 같이 이니셜 디태치먼트를 진행을 합니다. Vâng, như có vừa giải thích như trên thì bác cũng đang xoay tròn, xoay nhẹ cái công cụ và nâng màng xoang. 자, 요거는 90도로 꺾여 있는 덴티스 사이너스 키트의 사이너스 큐렛이고요. Dạ vâng, thì như mọi người có thể thấy trên hình đó chính là cái dụng cụ của bên công ty Dentist có góc độ 90 độ. Khi mọi người sử dụng sẽ rất là dễ dàng và không gặp khó khăn ạ. 자, 큐렛의 끝이 항상 내면의 본에 닿은 상태로 상악동망을 거상하시면 됩니다. Dạ vâng, thì khi cái phần cuối của cái chuỗi của cái đuôi của công cụ mọi người để sát vào phần xương và vừa mở phần xoang hàm
xương xoang hàm mà vừa mới mở, và khi mọi người xoay nhẹ một cái là có thể mở được màng xoang. 자, 그래서 굉장히 건강한 환자이고 튼튼한 사이너스 막에서는 이와 같이 레터럴 사이너스가 약 10분 만에 손쉽게 종료가 됩니다. Vâng, thì cũng nhờ cái công cụ này mà bác đã có chỉ trong vòng 10 phút là bác đã hoàn thành cái bước nâng xoang và tiến hành cái cấy ghép xương. 자, 제가 선호하는 방법은 상악동 거상이 끝난 다음에 드릴링을 먼저 임플란트 식립 직전까지 진행을 합니다. Dạ vâng, thì bác theo kinh nghiệm của bác thì bác cũng hay sử dụng đó chính phương pháp đó là sau khi nâng xoang thì bác sẽ tiến hành khoan xương. 그리고 뼈 이식제를 절반 정도를 측방으로 이용을 해서 이식을 합니다. Vâng, thì bác cũng sau đó thì bác sẽ cấy khoảng tầm một nửa, chỉ khoảng tầm một nửa lượng xương, lượng vật liệu cấy ghép xương bằng phương pháp đó là cấy ghép ngang. 자, 이렇게 반을 넣고 임플란트를 식립을 하고요. Là bác cho một nửa, chỉ còn một nửa lượng xương, vật liệu ghép xương và tiến hành trồng trụ implant ạ. 임플란트 식립하고 나서 다시 절반 정도의 뼈 이식제를 더 넣어줍니다. Và sau khi hoàn thành xong quá trình cắm trụ implant thì bác sẽ tiếp tục cho thêm một nửa phần vật liệu ghép xương vào phần vị trí cần phẫu thuật ạ. 자, 이렇게 하면은 임플란트의 팔라탈 부분과 버컬 부분에 균일하게 뼈 이식제를 위치를 시킬 수가 있습니다. Nếu mà làm như thế này thì mọi người có thể cân bằng được cái lượng vật liệu cấy ghép xương vào vị trí mà mọi người cần phẫu thuật ạ. 이 증례는 본 윈도우를 같이 안으로 밀어 넣어서 본 윈도우가 없는 상태라서 이와 같이 누출된 뼈 이식제는 콜라겐 멤브레인이나 콜라 테이프 같은 걸로 덮어주시면 됩니다. Và sau quá trình cho vật liệu cấy ghép xương vào phần cửa sổ đã mở thì mọi người có thể sử dụng màng collagen và đậy lại cái phần vị trí phẫu thuật là được ạ. 제가 지금 사용하고 있는 거는 환자 혈액으로 만든 PRF 멤브레인인데 약 2주 정도 녹는 약한 콜라겐 막이라고 생각하시면 됩니다. Vâng, thì cái phần màng collagen này thì bác cũng có sử dụng cái loại mà chỉ trong vòng 2 ngày là có thể tiêu màng. Dạ vâng, tiêu màng và hấp thụ, còn là có thể trong vòng 2 ngày đã có thể hấp thụ ạ. 이러한 막을 사용하는 이유는 만약에 수술이 실패를 했을 때 앞선 수술처럼 상악동 막과 측방에 있는 환자의 버컬 연조직이 붙는 현상을 막게 됩니다. Dạ vâng, cái lý do mà bác sử dụng cái loại màng này đó chính là trong những cái trường hợp mà có thể xảy ra phẫu thuật thất bại thì sẽ không làm dính cái phần nướu vào cái phần dính lại cái phần nướu vào cái phần phẫu thuật ạ, phần xương phẫu thuật ạ. 자, 그래서 레터럴 사이너스를 하고 나서 하자마자 찍은 파노라마 사진입니다. Dạ vâng, thì đây là như mọi người thấy trên hình đó chính là cái phần phim mà bác đã chụp ngay sau khi thực hiện quá trình nâng xoang hở. 그래서 약간 과정을 생략을 해서 어쨌든 최종적으로 이와 같이 환자분의 오른쪽과 왼쪽을 레터럴 사이너스를 이용해서 잘 거상을 하고 임플란트 식립을 마무리하였습니다. Dạ vâng, thì như mọi người có thể thấy trên phim đó chính là cái phim mà khi bên tay trái và bên phải của bệnh nhân thì đã tiến hành cấy ghép và cắm trụ implant thành công. 자, 두 번째 원칙은 임플란트를 상악동에 이거는 거상을 한 게 아니라 뚫고 식립을 하는 경우에 3mm 이상 넣어서 막
바깥으로 임플란트 에이펙스가 노출되지 않게 하기입니다. Dạ vâng, thì cái điều kiện thứ hai đó chính là trong cái trường hợp mà mọi người không thực hiện cái ghép xương mà thực hiện nâng xoang thì tuyệt đối không để trụ implant đâm quá sâu, quá 3 mm vào xoang hàm trên ạ. 자, 그래서 논문을 뒤져보면은 보통 또 임플란트를 사이너스 쪽에 뚫고 식립을 한다고 했을 때 에이펙스가 2mm에서 3mm 정도까지는 괜찮지만 3mm 이상 들어가면은 문제가 생긴다라고 나타나 있습니다. Dạ vâng, thì qua các tài liệu nghiên cứu thì trong những trường hợp mà mọi người có nâng xoang tuy nhiên không sử dụng các vật liệu ghép xương thì khi trong trường hợp đó mà nâng xoang từ cấy ghép trụ implant vào trong xoang khoảng tầm 2 đến 3 mm thì sẽ không có vấn đề. Tuy nhiên trong cái trường hợp mà vượt quá 3 mm thì sẽ tạo nên một cái tác dụng phụ và khó có thể kiểm soát được. 자, 그래서 논문을 하나를 보면은 개실험인데 이와 같이 1mm, 2mm까지는 막을 뚫고 임플란트가 식립이 돼도 주변에 뼈가 차 올라오면서 문제가 없는 것을 볼 수가 있습니다. Dạ, mọi người có thể thấy như trên hình và trong các nghiên cứu mà bác có nghiên cứu ở trên hàm của con chó ấy, thì trong trường hợp mà cắm trụ implant vượt quá lên phần xương xoang hàm á, thì trong trường hợp mà 1 đến 2 mm thì không có vấn đề. Tuy nhiên mà trong trường hợp vượt quá 3 mm thì đã tạo tác dụng phụ ạ. 그에 반해서 3mm 이상 임플란트가 상악동 막을 뚫고 식립이 되면은 이 부분은 막이 리페어가 되면서 해당 부분을 덮지 못하고 노출된 상태로 유지가 됩니다. Vâng, thì nếu trong trường hợp mà cắm trụ implant vào trong xoang quá 3 mm thì phần màng sẽ không đậy được, không lành được và sẽ bị gây rách màng xoang. 그래서 최소한 우리가 임플란트를 식립을 한다고 했을 때는 상악동에 막으로 안정적으로 둘러싸여주고 주변에 뼈가 차는 형태로 식립이 되어야지 이와 같이 에이펙스가 노출된 형태로 식립이 되면은 이거는 잘못된 치료라고 할 수 있습니다. Và nên khi các bác có thực hiện phẫu thuật cắm implant thì tuyệt đối là không được cắm trụ vào trong màng xoang quá 3 mm. Trong những trường hợp đó thì màng xoang sẽ không đậy được và không lành được và gây ảnh hưởng đến màng xoang và cũng như là xoang hàm. 자, 이분은 제가 식립한 환자는 아니고 어쨌든 저희 치과에 이 부분이 불편해서 왔는데 엑스레이를 분석하다 보니까는 이 임플란트 같은 경우에는 상악동으로 5mm 이상 뚫고 들어간 것이 보여집니다. Dạ vâng, như mọi người có thấy trên hình thì đó chính là cái bệnh nhân đã tìm đến phòng khám của bác sĩ Kim. Thì có thể thấy ở trên phim đó chính là phía bên tay trái cái trụ implant đang bị thâm nhập vào xoang hàm trên 5 mm. 물론 이 부분의 뼈가 임플란트와 골류착이 일어나서 기능적으로는 사용을 할 수가 있지만은 이와 같이 상악동 막을 뚫고 나온 부분은 어떤 문제를 이야기할지 모르기 때문에 우리는 이와 같은 치료는 하지 않는 것이 좋을 것 같습니다. Dạ vâng, thì như trường hợp của bệnh nhân này, tuy nhiên là cái phần trụ đã cắm có thể sử dụng được, không ảnh hưởng ngay bây giờ là cũng không ảnh hưởng đến sức khỏe của bệnh nhân. Tuy nhiên thì về phần tương lai về sau ấy thì có thể là gây ra các biến chứng, mà vì vậy nên chúng ta cần tránh những trường hợp mà cắm trụ implant vào quá sâu. 자, 세 번째 원칙이 제가 제일 중요하게 생각하는 원칙인데 만약에 여러분들이 상악동 크레스탈로 접근을 하면 상악동 막이 찢어진 경우에 그 찢어진 부분으로 그래프트 머티리얼을 절대 넣지 않는 게 좋겠습니다. Dạ vâng, thì cái điều thứ ba là cái điều mà bác nhấn mạnh là quan trọng nhất, đó chính là trong khi mọi người có nâng xoang bằng phương pháp đó là nâng xoang kín mà có làm rách màng xoang thì tuyệt đối đó là không thực hiện đưa vật liệu ghép xương vào bên trong màng đã bị rách. 한 10년 이상 전에 많이 유행을 하던 이와 같이 오스테오톰으로 해당 부분에 그래프트 머티리얼을 넣어서
여기 부분에 힘을 가하면서 두들겨서 이와 같이 상악동을 거상을 하는 바옵스페라는 술식입니다. Dạ vâng, thì như trên hình bạn có thể thấy đó chính là cái phương pháp nâng xoang mà đã thịnh hành vào 10 năm trước, và mọi người dùng công cụ đó chính là và đẩy phần vật liệu ghép xương ờ, lên máng xương. Tuy nhiên mà không kiểm soát được lực và chất liệu và số lượng vật liệu và lượng vật liệu ghép xương đã đi vào trong màng. 이런 술식을 이비인후과 의사들이 역으로 엔도스코프를 이용을 해서 분석을 해서 논문을 썼습니다. Dạ vâng, thì mọi người có thể thấy đó chính là cái hình ảnh ở trên màn hình, đó chính là đã được nghiên cứu bởi các bác sĩ bên khoa tai mũi họng và đã chụp lại hình ảnh này. 자, 그래서 이와 같이 막이 돔 쉐입으로 잘 거상이 되면서 합 안쪽에 뼈의 시자가 비쳐 보이는 안정적인 형태도 관찰할 수가 있습니다. Vâng, thì mọi người có thể thấy trên hình về phía bên tay phải, đó chính là phần vật liệu cái ghép xương đã được đưa vào trong màng và nhô lên, có thể kiểm tra được, đó chính là và có thể đánh giá nội soi được kỹ thuật ghép xương này. 문제는 막이 찢어져서 그래프트 머티리얼이 상악동 막을 넘어서서 상악동의 진짜 안의 공간으로 넘어가는 경우입니다. Và tuy nhiên thì trong trường hợp này đó chính là cái vật liệu ghép xương đã làm rách màng xương và rơi trực tiếp vào trong xoang. 이와 같이 크게 찢어진 부분에 노출되어 있는 이 그래프트 머티리얼이 물론 대부분의 경우에는 오스테움을 통과를 해서 목구멍으로 넘어가서 잘 없어지는 경우가 있지만은 만약에 이 그래프트 머티리얼이 오스테움을 막게 되면은 심각한 사이노사이티스를 유발합니다. Vâng, thì như cái trường hợp này thông thường thì mọi người có thể thông qua cái đường thông hàm để lấy cái phần xương này ra. Tuy nhiên thì nó sẽ gây ảnh hưởng rất nhiều đến sức khỏe của bệnh nhân. 그래서 이와 같은 상황이 벌어졌을 때 치과 의사가 해결을 할 수는 없고 반드시 이비인후과 의사의 도움을 받아야 되기 때문에 이런 상황을 유발하지 않기 위해서는 여러분들은 막이 찢어진 경우에는 그래프트 머티리얼을 넣으시면 안 됩니다. Dạ vâng, thì trong những trường hợp như thế này thì bắt buộc là mọi người phải chuyển bệnh nhân vào bệnh viện tai mũi họng để giải quyết, chứ bác sĩ nha khoa tuyệt đối là không được giải quyết những cái vấn đề như thế này. Vì thế nên mọi người nên lưu ý trong quá trình ghép xương, tuyệt đối không để khi màng xương rách, tuyệt đối không đưa vật liệu ghép xương vào bên trong màng. 그래서 제 친구 케이스인데 보면은 임플란트가 식립이 돼 있고 위에 그래프트 머티리얼이 있는데 그래프트 머티리얼이 여기 돔 쉐입으로 안정적으로 있는 게 아니라 V 쉐입으로 위로 퍼지고 있습니다. Dạ vâng, thì đây là chính là cái trường hợp mà của bác sĩ Kim. Trong trường hợp này đó chính là phần vật liệu ghép xương đang bị trào ra phần xoang ạ. 그래서 이와 같이 V 쉐입으로 퍼져 있는 형태는 막 찢어진 막을 통과를 해서 그래프트 머티리얼이 사각동의 막을 넘어서서 안의 내부 공간으로 들어간 모습입니다. Dạ vâng, thì đây là chính là trường hợp mà vật liệu ghép xương bị tràn ra và bị làm rách màng xương và tràn vào trong xoang ạ. 이와 같은 상황에서 치과 의사가 할 수 있는 것은 손을 모아서 기도하는 수밖에 없습니다. Và trong những trường hợp này thì những cái bác sĩ nha khoa chỉ có thể mà chắp tay vào cầu nguyện thôi ạ. 물론 대부분의 경우에는 이 그래프트 머티리얼이 오스테움을 잘 지나가서 잘 서브사이드가 될 수가 있지만 만약에 이 그래프트 머티리얼이 오스테움을 막게 되면은 심각한 사이노사이티스를 유발합니다. Thông thường thì trong những trường hợp này thì các vật liệu ghép xương có thể thông qua nội thông thoáng và hấp thụ vào trong màng xương. Tuy nhiên có những trường hợp mà cái phần vật liệu ghép xương bị nhiều quá thì có thể gây ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của bệnh nhân. 자, 이 증례는 아는 지인이 레터럴 사이너스를 했는데
분명 막이 찢어진 걸 확인을 하고 콜라겐 멤브레인으로 리페어까지 진행을 했는데 너무 그래프트 머티리얼을 많이 넣어서 압력이 느껴질 때까지 밀어넣다가 리페어된 막이 벗겨지면서 다시 그래프트 머티리얼이 바깥으로 삐져나간 겁니다. Dạ vâng, thì trong cái trường hợp này đó chính là phần màng xoang đã gây thủng màng xoang. Tuy nhiên thì bác đã thực hiện nó che phủ bằng màng collagen. Tuy nhiên thì thể tích xương ghép quá nhiều và đã dẫn đến lộ và tiệu xương. Vì vậy điều quan trọng nhất đó chính là khi phẫu thuật mọi người nên sử dụng một thể tích xương ghép phù hợp. 레터럴 사이너스를 할 때 여러분들이 막을 리페어를 하면은 평상시보다 그래프트 머티리얼을 적게 넣고 압력이 느껴질 때까지 넣는 게 아니라 무조건 적게 넣어서 다시 그 우리가 리페어해 놓은 콜라겐 멤브레인이 젖혀지지 않도록 해줘야 됩니다. Dạ vâng, thì trong những trường hợp như thế này thì mọi người nên sử dụng cái thể tích xương ghép ít hơn so với bình thường. Tuyệt đối là không có khi mọi người mà không có ghép xương mà đạt đến cái áp suất mà trực tiếp mà tay cảm nhận được ấy, là không được như thế mà chỉ phải sử dụng phim và trong quá trình ghép xương. 잘된 사이너스 수술은 무조건 돔 쉐입으로 올라가게 되고 어느 측면에서 봐서도 다 돔 쉐입으로 올라가게 되고 이와 같이 날카로운 부분이 관찰이 된다라는 거는 해당 부분으로 그래프트 머티리얼이 넘어간 것입니다. Dạ vâng, thì trong cái trường hợp mà mọi người ghép xương thành công á, thì khi mọi người chụp phim thì phần xương vật liệu ghép xương sẽ tạo thành một cái hình vòm tròn. Còn nếu mà trong trường hợp mà bị cái phần ghép xương bị nhô ra, bị nhọn ra thì đó là những cái trường hợp mà có thể xảy ra ách màng xoang. 그래서 이 상황에서 또 치과 의사가 할 수 있는 방법은 마찬가지로 손을 모으고 기도하는 수밖에 없습니다. Nếu mà trong những trường hợp như thế thì các bác sĩ nha khoa chỉ có cách đó chính là chắp tay cầu nguyện thôi ạ. 자, 그래서 이비인후과 의사한테 부탁을 해서 해결을 하는 게 아니라 우리가 컨트롤을 할 수 있게 막이 찢어지면은 해당 부분에 그래프트 머티리얼을 넣지 말고 레터럴 사이너스에서는 막을 잘 리페어를 하고 적절한 양의 그래프트 머티리얼을 넣으셔야 됩니다. Dạ vâng, thì trong những trường hợp này mọi người cố gắng làm sao mà không đẩy bệnh nhân qua khoa tai mũi họng, mà khi những trường hợp mà cái màng xoang bị rách rồi thì mọi người tốt nhất đó chính là mở một cửa sổ phụ, làm một cách nhẹ nhàng để có thể cấy ghép xương chân vật liệu cấy ghép xương vào màng xoang một cách an toàn nhất. 자, 우리가 수압 거상을 할 때 막이 찢어졌는지 찢어지지 않는지 확인하는 방법입니다. Dạ vâng, đây đó chính là cái phương pháp mà khi mọi người nâng xoang bằng thủy lực có thể kiểm tra được, đó chính là màng có bị rách hay không ạ. 자, 순차적으로 접근을 해서 상악동 막을 느끼게 되면은 Dạ vâng, thì mọi người sẽ làm theo các bước từ từ và cảm nhận xem và check xem là cái màng xoang thì có bị rách hay không. 2cc의 시린지에서 0.5를 넣었다가 빼고 1을 넣었다가 0.5를 빼고 이렇게 왔다 갔다 하면서 수압 거상을 진행을 합니다. Dạ vâng, thì trong cái mọi người có thể thực hiện nâng xoang bằng thủy lực bằng cách đó chính là tiêm 0.5 cc vào và rút ra, và sau đó lại tiêm 1.0 cc vào, cứ làm theo thế theo liên tục thì mọi người có thể kiểm soát được cái mức độ nâng xoang. 자, 제가 0.5를 넣고 다시 음압을 걸어서 안에 있는 것을 빼내고 있을 때 여기에 피와 살라인이 섞인 빨간색 액체가 아무런 기포 없이 깨끗하게 빨려 나오는 것을 볼 수가 있습니다. Dạ vâng, thì nếu mà trong trường hợp mà mọi người tiêm 0.5 cc vào và rút ra, nếu mà trường hợp mà không có máu và chất vàng đẩy ra ngoài thì đó chính là trường hợp mà mọi người đang nâng xoang thành công. 상악동 막이 찢어지게 되면은 이 음압을 걸었을 때 중간중간에 기포가 그쪽 찢어진 막으로부터 들어와서 해당 부분이 기포로 많이 차게 됩니다.
Và nếu mà trường hợp mà mọi người bị rách màng xoang thì khi mà mọi người rút ra á, thì sẽ có thể thấy đó chính là những cái vật dị vật ờ, đi ra cùng với nước trong quá trình hút ra. 수학 거상 과정을 다시 보도록 하겠습니다. Và mọi người có thể coi lại 음압을 quá 뺄 trình 때 이와 같이 깨끗하게 나오는 것을 볼 수가 있습니다. và mọi người có thể coi lại quá trình bác nâng xoang bằng thủy lực, thì khi các bác rút ra có thể thấy đó chính là cái phần chất đưa ra rất là khá là sạch sẽ. 이거는 예전에 나왔던 고무 팁이고 지금은 메탈 팁이 나와서 우리가 메탈 팁을 돌려서 껴주게 되면은 해당 부분이 안정적으로 고정이 됩니다. Dạ vâng, thì cái phần bác đang chiếu trên hình thì đó chính là cái phương pháp, đó chính là cái vật dụng bằng cao su mà được sử dụng ngày trước. Hiện tại thì có sử dụng thêm đó chính là bằng kim loại ấy. Thì khi mọi người mà có sử dụng thì cũng sẽ không lo là bị rơi hay là bị tách ra, bị rơi ra. 물론 이미디어트 상황이라서 뼈가 울퉁불퉁해서 이 부분에서 공기가 트랩이 될 수가 있는데 그랬을 때는 메탈 팁 중에 얇은 걸 사용을 해서 드릴링 해놓은 부분에 정확히 위치를 시키면은 이 부분에서 공기가 트랩되는 것을 막을 수가 있고 우리가 사이너스 막이 찢어졌는지 찢어지지 않았는지 안정적으로 거상이 되는 것을 확인할 수 있습니다. Dạ vâng, thì với cái đặc tính của phần nâng xoang đó chính là màng xoang và xương ấy thì sẽ khó có cố định, vì lúc đó mọi người có thể sử dụng một cái vật gì để giữ lại cái màng xoang để tránh cho bị bít đầu vòi. 기억하실지 모르겠지만 이와 같이 수학 거상을 하고 나서 임플란트를 그냥 심는 거랑 뼈에 시제를 넣고 나서 심는 거랑 결과는 똑같습니다. Thì không biết mọi người thì bác cũng có nói thêm đó chính là sử dụng sau cái quá trình nâng xoang bằng thủy lực thì mọi người dù có sử dụng vật liệu cái ghép xương để nâng xoang hoặc là có thể thực hiện cắm trụ implant ngay thì kết quả cũng sẽ giống nhau. 그런데 치과 의사들은 고집이 세서 제 강의를 들은 한 곳 원장님도 넣지 말라고 해도 꼭 고집하면서 넣으시는 분들이 있습니다. Và tuy nhiên thì có những bác sĩ hơi bị cố chấp một xíu á. Trong quá trình nghe giảng, nghe các buổi đào tạo của bác sĩ Kim thì có những bác sĩ mà trong những trường hợp không cần cái ghép xương thì cũng vẫn có một chút cố chấp và cấy ghép xương để nâng xoang. 그래서 아무리 해도 설득이 안 되기 때문에 찢어지지 않은 경우에만 뼈 이식제를 넣으라고 그 다음으로 권유하고 있습니다. Dạ vâng, thì sau quá nhiều lần khuyên rồi thì bác cũng từ bỏ, và đó chính là đưa ra một cái lời khuyên, đó chính là trong cái trường hợp mà màng xoang, tuyệt đối trong cái trường hợp mà màng xoang không bị rách thì mới thực hiện quá trình cấy ghép vật liệu nâng xoang ạ. 네 번째, 제가 세운 원칙인데, 임플란트를 레지듀얼 본 하이트가 있으면은 거기를 넘어서 식립을 하시면 안 됩니다. Vâng, cái phần chú ý tiếp theo đó chính là tuyệt đối mọi người không đặt implant vào mọi người phải đặt implant dựa vào cái mức độ chiều cao của xương còn lại của hàm ạ. 최근에는 한국에서 레지듀얼 보나이트가 2mm 또는 3mm와 같이 굉장히 얇은 경우에도 크레스타를 접근해서 임플란트 식립하는 원장님들이 많습니다. Dạ vâng, thì gần đây ý, cho có những cái trường hợp đó chính là có những cái bác sĩ nha khoa ở bên Hàn mà vẫn hơi cố chấp một xíu, đó chính là nâng xoang theo phương pháp nâng xoang kín. Trong trường hợp đó chính là cái phần xương còn lại RPH chỉ có 2 đến 3 mm. 그래서 제가 아는 원장님 중에 한 분은 그렇게 식립을 하다가 레지듀얼 본 하이트를 넘어서 임플란트 고정을 얻기 위해서 넣다가 임플란트가 빠져서 결국에는 환자분이 전신 마취를 하고 비강 쪽에 박혀 있는 임플란트를 제거하는 사고도 있었습니다. Dạ vâng, thì trong cái trường hợp bác sĩ Kim cũng có biết một cái trường hợp đó chính là trong cái trường hợp mà bệnh nhân cái chiều cao xương RPH của bệnh nhân quá là thấp, tuy nhiên là bác sĩ vẫn tiếp tục vẫn bị cố chấp
để cấy implant. Ở trường hợp đó thì cái trụ implant đã bị vượt qua cái phần xương hàm và đã bị rơi ra trong quá trình phẫu thuật, và bệnh nhân đó đã phải tiêm ờ, tê toàn thân và đã phải phẫu thuật lại. 그래서 여러분들은 똑똑하니까는 금방 잘 이해를 하실 겁니다. 잔존골이 4mm면은 2키 레벨에서 2mm까지만 더 넣으시고 그 이상을 넣으시면 안 됩니다. Vâng, trong những trường hợp mà cái phần xương còn lại RBH là chỉ có 4 mm ấy, thì mọi người có thể cắm thêm trụ implant vào trong, cao nhất lớn nhất là chỉ có thêm 2 mm nữa thôi ạ. 또한 레터럴에서 잔존골이 1, 2mm밖에 남아있지 않다면은 2키 레벨로 심어야지 그거보다 더 넣게 되면은 상악동으로 빠질 수가 있습니다. Dạ vâng, còn nếu một cái trường hợp mà cái RBH nó chỉ có 1 mm thôi và mọi người vẫn bị cố chấp là cắm thêm trụ implant á, thì trong quá trình cắm thì hoặc là sau phẫu thuật thì cái trụ implant sẽ không được cố định và rất dễ là rơi ra. 이 증례는 저희 치과에 예전에 얘기했던 페이닥터 선생님의 증례입니다. Dạ vâng, thì cái phim mọi người đang coi đó chính là cái ca đã thực hiện tại bệnh viện của bác sĩ Kim và bác sĩ Pin. 이 임플란트는 루트 레스트가 남아있는 상태로 식립이 돼서 제가 로딩되고 1년 있다 실패한 임플란트를 제거하고 다시 식립을 하였고 Dạ vâng, thì cái trường hợp này đó chính là cái trường hợp mà bác sĩ cắm trụ implant vào quá là sâu, và bác sĩ Kim đã phải thực hiện đó chính là trong vòng 1 năm sau, bác sĩ Kim đã phải thực hiện đó chính là tháo trụ implant ra và phẫu thuật lại. 자, 일단은 10번 때 CT를 보도록 하겠습니다. Dạ vâng, thì mọi người có thể coi CT trên màn hình. 앞서 해부학에선 설명을 스킵을 했지만은 이와 같이 뾰족한 모양의 septum이 관찰이 됩니다. Dạ vâng, thì mọi người bác có rút ngắn lại cái quá trình phẫu thuật ấy, nhưng mà mọi người có thể thấy đó chính là phần đuôi trụ implant là đang bị nhô lên một cách nhô nhọn lên. 자, 어쨌든 CT상에서 이 septum을 제외하고는 되게 둥글고 깨끗한 형태를 볼 수가 있습니다. Dạ vâng, thì bác đã thực hiện quá trình đó chính là tháo trụ implant và chữa ổ viêm. 자, 레터럴 사이너스가 페이터 선생님이 진행한 결과입니다. Dạ vâng, đây chính là kết quả sau quá trình tháo trụ implant ra. 자, 보시면은 돔 쉐입을 넘어서서 이 부분에 뾰족한 부분이 관찰이 되고 여기는 막이 찢어져서 뼈의 식자가 넘어간 부분입니다. Dạ vâng, có thể thấy đó ở đây đó chính là cái vật liệu ghép xương đã bị tràn ra, đã gây rách màng và tràn ra trong màng xoang. 자, 또한 여기에 이만큼 회색으로 보이는 거는 막이 손상이 되면서 피가 여기까지 차 있는 모습입니다. Dạ vâng, còn mọi người có thể thấy ở hình phía bên trái á, là cái phần màu xám đó chính là cái phần mà máu đang bị tụ lại và làm gây ảnh hưởng đến màng xoang. 여기는 돔 쉐입으로 잘 올라간 모습을 볼 수가 있습니다. Dạ vâng, còn mọi người có thể thấy hình bên phải á, có thể thấy được cái vật liệu ghép xương đang bị trào ra. 자, 이 부분도 마찬가지로 여기에 뼈의 식자가 찢어진 막을 넘어서서 나와 있는 모습을 볼 수가 있습니다. Dạ vâng, có thể thấy ở trên hình đó chính là cũng là một cái trường hợp đó, cùng một trường hợp đó chính là phần vật liệu ghép xương đang bị trào ra vào trong màng xương và gây ổ viêm. 자, 우리가 수술을 한다고 가정을 해서 여기에 윈도우를 형성을 하고 기구를 사이너스 큐렛을 넣어서 이쪽에 막을 거상한다고 했을 때 누구도 여기에 윈도우 하나를 형성하지 않고는 안정적으로 septum을 넘어서서 이 부분에 막을 거상할 수는 없습니다. Dạ vâng, thì mọi người có thể thấy đó chính là trong cái trường hợp mà bác mở
cửa sổ xoang ở phía bên tay trái á, mà họ cho thêm ở phía dưới á, mà và cho thêm vật liệu kê ghép xương thì dù có là bác sĩ giỏi cỡ nào thì cũng không thể nào mà thực hiện được cái ca phẫu thuật này. 그래서 전략적으로 이쪽에만 윈도우를 형성해서 측방 거상을 하면은 septum까지만 거상을 해서 이 부분에 뼈 이식을 하는 것도 좋은 방법입니다. Vì vậy trong những trường hợp này thì bác cũng khuyên đó chính là mọi người nên nâng xoang theo phương thức đó chính là nâng xoang hở và thực hiện cấy ghép vật liệu ghép xương. 그래서 이 원장님 같은 경우에는 septum에 걸려서 요 하방의 막은 거상하지 않고 측방에만 거상을 하다가 막이 찢어져서 이 부분은 뼈의 십자가 나와 있는 모습이고 이 부분은 하나도 상악동이 거상이 되지 않은 모습입니다. Vâng, thì mọi người có thấy trên phim đó chính là cái vị bác sĩ này đã thực hiện nâng xoang bằng phía bên tay phải và cấy ghép vật liệu ghép xương, còn phần phía mô đen ở phía dưới á, thì tuyệt đối là không có động vào. 자, 근데 문제는 이와 같이 이 부분이 거상이 되어 있다는 거상이 되지 않았다는 사실도 모른 상태로 5개월이 지나고 나서 임플란트를 식립하게 됩니다. Tuy nhiên thì cái vấn đề đó chính là trong cái trường hợp này, cái phần phía dưới á, là hiện tại là không có được cấy ghép xương và đang bị rỗng. Thì trong vòng 5 tháng sau á, cái bệnh viện, cái bác sĩ này thì đã thực hiện cấy trụ implant vào ạ. 자, 그래서 총 3개의 임플란트가 식립이 됐고 조금 더 붙여 심었으면은 사실은 septum 안에 3개의 임플란트, septum 위치에 하나 더 심어서 3개를 심을 수가 있는데 요 임플란트가 이제 문제를 일으키게 됩니다. Vâng, thì như mọi người có thể thấy trên hình đó chính là cái phần có thể cắm được 3 trụ implant vào cái phần vách ngăn này. Tuy nhiên là cái phần trụ implant này đã có vấn đề nên là không thể thực hiện được. 자, 5번 임플란트는 상악동 거상술 이후에 뼈가 안정적으로 형성된 뒤에 잘 식립이 되었습니다. Vâng, thì như mọi người có thể thấy đó chính là phần xương số 5. Thì sau quá trình nâng xoang và ghép xương thì trụ implant đã có độ ổn định và có thể coi là thành công. 마찬가지로 16번도 안정적인 위치에 잘 식립이 되었습니다. Thì mọi người có thể thấy là răng số 16 cũng đã cắm trụ một cách thành công. 근데 안타깝게도 17번 같은 경우에는 제대로 거상이 되지 않은 부분에 임플란트가 식립이 되고 나서 요 부분이 본 레벨을 넘어가게 됩니다. Dạ vâng, thì tuy nhiên thì cái phần răng số 17 thì sau cái quá trình nâng xoang không thành công á, thì bác thì vẫn cắm trụ implant và đã tạo ra phần viêm gây ảnh hưởng ạ. 자, 그래서 물론 이 부분을 어느 정도 인지를 해서 크레스타를 이용을 해서 막을 거상을 하면서 이 부분의 뼈가 여기까지 들려있는 모습을 볼 수가 있는데 이 증례의 가장 큰 핵심 실패의 원인은 레지듀얼 본 하이트보다 더 깊게 이 부분이 더 깊게 식립이 되면서 이 임플란트는 실패를 하게 됩니다. Dạ vâng, thì bác sĩ cũng đã nhận biết được cái vấn đề này và đó chính là tiến hành cái nâng xoang theo phương pháp đó là nâng xoang kín. Tuy nhiên thì cái phần vật liệu ghép xương nó đang bị trào ra và và xuất hiện thất bại. 자, 3개월 뒤에 세컨 서저리를 할 때 임플란트가 고정을 얻지 못하고 실패했다는 걸 인지를 하고 해당 임플란트를 제거를 합니다. Vâng, thì trong trường hợp vừa rồi thì cái phần trụ implant đang bị vượt qua cái phần cấy ghép xương làm ảnh hưởng đến mức độ ổn định của xương đã phải tiến hành đó là tháo implant ra và phẫu thuật lại. 물론 임플란트를 제거하자마자 해당 부분에 염증이 생기지는 않고 현재는 안정적인 모습을 볼 수가 있습니다. Nhưng mà cũng rất là may mắn đó chính là sau cái quá trình tháo implant ra thì cũng không có xuất hiện viêm nhiễm tại vị trí tháo ạ. 자, 4개월 있다가
다시 해당 부분을 뭔가 해결을 하려고 CT를 찍었을 때 심각한 사이너사이티스를 관찰할 수 있습니다. Thì sau 4 tháng sau để check lại cái tình trạng này thì đã chụp lại CT. Tuy nhiên thì phần răng này nó đang bị do thất bại của trước đã gây ra viêm. 자, 오스테움까지 꽉 차 있는 염증이 확인이 되면은 이 상태에서 레터럴 사이너스를 하는 게 아니라 항생제를 처방을 해서 사이너사이티스를 가라앉히는 것이 중요합니다. Dạ vâng, thì trong những trường hợp này thì mọi người không tiếp tục thực hiện nâng xoang kín hay nâng xoang hở nữa mà sẽ cho bệnh nhân uống thuốc chống viêm sau một thời gian và chờ đợi một thời gian ạ. 근데 저희 페이닥터 원장님 같은 경우에는 바로 해당 부분에 레터럴 사이너스를 다시 한번 접근을 해서 뼈 이식을 한 모습을 볼 수가 있습니다. Tuy nhiên thì cái bác sĩ này đã vẫn thực hiện nâng xoang hở và tiến hành cấy trụ implant. 사이너사이티스와 같이 상악동이 심각한 상태에서 이와 같이 추가적인 수술을 하게 되면은 안정적인 사이너스는 뼈 이식을 했을 때 굉장히 좋은 결과를 나타내지만은 사이너사이티스가 있는 상태에서 이와 같이 무리하게 접근을 하면은 다시 한번 해당 부분의 뼈가 다 녹고 더 큰 문제가 생길 수가 있습니다. Dạ vâng, thì trong cái trường hợp này thì mọi người có thể tiến hành nâng xoang hở thì có thể là sẽ có những cái kết quả tốt. Tuy nhiên những cái trường hợp mà bị viêm quá là nặng và mọi người vẫn tiếp tục nâng xoang và cấy trụ implant thì có thể sẽ làm tiêu xương và gây ổ viêm nhiễm ạ. 자, 그래서 해당 부분이 뼈가 싹 다 녹고 오란테럴 피스툴라까지 생겨 있는 모습입니다. Dạ vâng, thì mọi người có thể thấy đây đó chính là phần xương đã bị tiêu hết và gây ra những cái ổ viêm nhiễm ở trong màng xoang ạ. 굉장히 건장한 남성 환자분이어서 2주 항생제 처방을 하니까는 염증이 점차 가라앉고 안정되는 모습을 볼 수가 있습니다. Và cũng rất may mắn thì đây là chính là một cái bệnh nhân có sức khỏe khá là tốt. Thì sau 2 tuần sử dụng thuốc kháng sinh thì cái ổ viêm đã đỡ lại và có thể thực hiện các bước tiếp theo ạ. 보통은 이와 같이 오란테럴 피스투라가 생기면은 어마어마한 수술을 진행을 해서 해당 부분을 리페어해내야 됩니다. Vâng, thì có những cái bình thường thì có những trường hợp mà có ổ viêm nhiễm thì mọi người phải thực hiện cái quá trình phẫu thuật đó là lấy hết ổ viêm ra và thực hiện các bước sau đó mới thực hiện các bước cắm trụ implant. 자, 그래서 정리를 하자면은 첫 번째는 본 브릿지를 손상시키지 않으면서 키 스트럭처를 데미지 주지 않는다입니다. Dạ vâng, thì có tổng kết lại khi mọi người thực hiện các ca nâng xoang thì tuyệt đối không làm tổn thương vào các cấu trúc quan trọng của hàm. 두 번째는 임플란트를 상악동 막에 상관없이 그냥 뚫고 심을 때 3mm를 넘어서까지 임플란트 신입하지 않는다입니다. Và thứ hai đó chính là tuyệt đối không để implant cắm đâm quá sâu vào màng xoang ạ. Mọi người có thể cắm implant quá màng không được quá 3 mm ạ. 다시 한번 강조하지만은 막이 손상이 됐을 때 그 부분에 뼈이식제를 넣어서 상악동 안으로 뼈이식제가 넘어가지 않도록 하는 것이 굉장히 중요합니다. Và điều bác có nhấn mạnh là quan trọng nhất đó chính là trong cái trường hợp mà rách màng xoang thì tuyệt đối đó là không đưa vật liệu ghép xương vào ạ. 그리고 마지막으로 레지듀얼 본 하이트에 맞춰서 임플란트를 식립을 해야지 사이너스 안으로 들어간다든지 아니면 실패에 의해서 사이너사이티스가 생기는 것을 막을 수가 있습니다. Dạ vâng, và điều cuối cùng đó chính là mọi người phải đặt implant dựa vào mức độ còn lại của xương để tránh những trường hợp thất bại hoặc là vật liệu ghép xương tràn vào màng xoang. 자, 그러면은 레지듀얼 본 하이트에 따라서 어떻게 접근을 할 수 있는지 순차적으로 보여드리도록 하겠습니다. Dạ vâng, thì cái chương trình đào tạo tiếp theo đó chính là dựa vào phương pháp nâng xoang dựa vào chiều cao của xương ạ.
자, 레지듀얼 본 하이트가 여러분들마다 기준을 다시 세우시면 되는데 저는 보통 6mm 기준으로 6mm보다 더 많은 양이 있으면은 저는 뚫고 씹는 것을 선호합니다. Dạ vâng, tuy mỗi bác sĩ sẽ có những cái suy nghĩ khác nhau, nhưng mà trong trường hợp của bác sĩ Kim thì bác sẽ không cần thực hiện nâng xoang bằng vật liệu ghép xương mà sẽ trực tiếp cắm trụ implant. Trong trường hợp đó chính là trường hợp RBH, chiều cao xương lớn hơn 6 đến 7 mm. 물론 뚫고 씹는다 그래서 정말 막을 막 트래파임버로 갈아내는 것처럼 싹 다 없애면서 식립을 하는 게 아니라 최선을 다해서 해당 부분에 드릴링을 하지만은 사이너스 툴을 복잡하게 사용을 하지 않고 일반 임플란트 드릴을 이용해서 식립한다는 의미입니다. Tuy nhiên thì tuy là không sử dụng vật liệu ghép xương để nâng xoang, tuy nhiên thì khi mọi người khoan xương thì mọi người cần phải sử dụng, tuy không cần sử dụng những các công cụ quá là cao siêu, chỉ cần sử dụng những các công cụ bình thường thôi, nhưng mà cũng sẽ dựa vào cái kỹ thuật của mọi người rất là nhiều. 지금 10명의 환자를 이렇게 뚫고 씹는다고 했을 때, 과장을 하자면 8명에서 9명은 막을 손상시키지 않으면서 임플란트 식립할 수 있을 것 같고, 아마 한두 명은 막이 찢어지지만은 2mm, 그러니까 3mm를 넘어가지 않는 2mm 안에만 식립이 되면은 찢어진 막은 다시 한번 리페어가 일어나면서 안정적으로 결과가 나옵니다. Dạ vâng, thì nói không quá thì trong 10 người bác đã làm ấy, thì có đến 8 người là không có, bác trong quá trình thực hiện là không có, đã thực hiện rất là thành công. Còn trong 1 đến 2 bệnh nhân thì sẽ có thể là có những cái trường hợp mà cái màng xoang bị rách ra từ 1 đến 2 mm, bị vượt quá từ 1 đến 2 mm. Tuy nhiên những trường hợp đó bác đã cẩn thận và đã kết thúc quá trình phẫu thuật một cách thành công. 요치아가 엔도를 할 수 계속 증상이 있어서 빼고 임플란트를 계획을 잡았습니다. Dạ vâng, thì như cái trường hợp này đó chính là đã xuất hiện ổ viêm và bác đã sử dụng, đã cắm lại trụ implant. 자, 잔존골이 약 9mm 정도 남은 형태인데 이와 같은 상태에서는 8mm나 또는 10mm를 반드시 이 부분의 뼈를 뚫고 이 위로 들어가도록 식립이 돼야지 이미디어트에서 고정이 나옵니다. Dạ vâng, thì trong trường hợp này đó chính là phần xương còn lại của hàm thì chỉ có 2 mm thôi. Tuy nhiên thì bác đã sử dụng cái phương pháp đó chính là cắm trụ làm sao mà tổng chiều của trụ implant vừa với phần xương hàm. 막이 찢어졌든 찢어졌지 않든 이 본 기준으로 2mm 정도까지만 들어가게 되면은 찢어진 막도 안정적으로 차오르면서 잘 힐링이 일어납니다. Dạ vâng, thì trong cái trường hợp này á, thì có dù có bị rách màng, nhưng mà tuy nhiên cái phần trụ nhô lên nó chỉ rơi vào tầm dưới 2 mm thì màng xoang có thể tự lành thương và mọi người không cần quá lo lắng. 자, 그래서 드릴링을 하고 임플란트를 식립을 했습니다. Dạ vâng, và bác đã tiến hành khoan và cấy trụ implant một cách thành công. 자, 그래서 환자분 사정으로 9개월 있다, 수술하고 나서 9개월 있다 오셨는데, 보면은 찢어진 막이 다시 한번 리페어가 일어나고, 또한 그 리페어된 막 하방으로 안정적으로 뼈가 형성된 것을 볼 수가 있습니다. Dạ vâng, thì đây là CT chụp sau 6 tháng, sau 9 tháng, và có thể thấy đó chính là phần màng đã bị rách, đã được lành thương, và phần đuôi trụ implant thì đã được cố định một cách chắc chắn ạ. 마찬가지로 약 7mm 정도의 잔족을 남아서도 해당 부분에 크레스탈 어프로치를 하는 게 아니라 뚫고 식립을 하시면 됩니다. Dạ vâng, thì cùng với cái giống trường hợp trên đó chính là cái phần xương còn lại RBH có chiều cao là 7 mm thì bác đã thực hiện trực tiếp cắm implant vào.
CT상 신입이 됐을 때 약 2mm 정도 뚫고 신입이 된 것을 볼 수가 있습니다. Dạ vâng, thì mọi người có thể có thấy ở trên CT đó chính là cái phần trụ implant nhô ra khoảng tầm 2 mm ngay. Dạ. 그래서 안정적으로 보철이 잘 들어갔고 3년 있다가 보면은 주변으로 뼈가 이와 같이 차 올라온 모습을 볼 수가 있습니다. Dạ vâng, thì sau đó bác đã tiến hành phục hình và đây là CT, và sau 3 năm chụp lại CT thì có thể xác nhận được đó chính là phẫu thuật đã vô cùng thành công. 자, 그래서 제 기준으로는 4에서 6mm까지는 크리스탈 어프로치라는 거고 여러분 나름대로의 기준을 세워서 이렇게 진행을 하시면 됩니다. Và thì các bác sĩ lại sẽ có những tiêu chuẩn khác nhau. Tuy nhiên bác sĩ Kim, theo tiêu chuẩn của bác sĩ Kim thì trong trường hợp mà RBH rơi vào từ 4 còn khoảng từ 4 đến 7 mm thì bác sẽ thực hiện nâng xoang kín á. 자, 그래서 덴티스의 사이너스 키트는 레터럴 사이너스를 할 수 있는 기구들도 있고 크리스탈 어프로치를 할 수 있는 기구들도 같이 존재를 합니다. Dạ, mọi người có thể thấy trên hình ảnh thì đó chính là cái bộ kit của dentist, thì đã bao gồm cả các công cụ sử dụng cho nâng xoang kín và nâng xoang hở trong cùng một bộ kit ạ. 아까 설명드린 대로 이와 같이 아쿠아 팁이 메탈로 되면서 여기가 돌려서 나오면은 우리가 드릴링하는 부분에 안정적으로 고정이 일어나서 수술이 훨씬 더 쉬워집니다. Dạ vâng, thì như bác có giới thiệu vừa nãy thì mọi người có thể sử dụng cái ống nước bằng kim loại có ở trong bộ kit của dentist và có thể sử dụng trong nâng xoang bằng áp lực nước một cách dễ dàng và an toàn. 자, 그래서 가장 기본 원칙은 우리가 잔종골이 예를 들어서 5mm가 있다고 그러면은 2mm 더 짧은 요 3mm를 선택을 해서 린데만으로부터 2.8, 3.1, 3.6까지 드릴링을 하면서 드릴의 직경만 확장을 시킵니다. Dạ vâng, thì cái điều quan trọng đó chính là trong những trường hợp RPH phần chiều cao xương còn lại là ví dụ mà trong 5 mm thì mọi người có thể trừ đi 2 mm và chọn những cái mũi khoan khoảng 2.8, 3.1, 3.6 mm được trang bị sẵn trong bộ kit của dentist. 자, 그 다음에 다시 4mm 스타퍼를 끼고 3.6 직경의 드릴을 이용을 해서 1mm 더 전진을 시킵니다. Và sau đó mọi người có thể sử dụng cái mũi khoan mà có đường kính 3.6 để tiếp tục khoan thêm 1 mm nữa vào trong màng xoang và trong xương. 자, 그래서 스타퍼가 1mm씩 있기 때문에 1mm 전진을 하고 체크하고 1mm 전진을 하고 체크하고 하는 과정을 반복을 하면 됩니다. Dạ vâng, thì như mọi người thấy ở bộ kit thì bọn em cũng có, thì công ty dentist cũng có trang bị những cái stopper có khoảng cách là từ 1 mm, 3 mm, 4 mm, 5, 6 mm. Thì trong quá trình đó mọi người có thể sử dụng các stopper này và khoan thêm một cách dần dần từ từ. 자, 그래서 반드시 1mm를 전진하고 나서는 이와 같이 툴을 이용을 해서 막이 느껴지는지 체크를 하셔야 됩니다. Vâng, thì đặc biệt là quan trọng đó chính là mỗi khi mọi người khoan thêm 1 mm thì mọi người có thể sử dụng công cụ đo để check lại xem đó chính là màng đã tới màng xoang chưa. 자, 이거를 도식화하자면은 이와 같이 잔종골이 7mm일 때 5mm 스타퍼를 장착한 상태에서 직경만 증가를 시킵니다. Dạ vâng, thì như trường hợp ở đây là cái phần xương còn lại là khoảng tầm 7 mm thì mọi người có thể sử dụng stopper 5 mm và mở rộng kích thước của của mũi khoan và để khoan dần dần. 자, 그 다음에 3.6까지 증가를 시킨 상태에서 다시 1mm씩 스타퍼를 교체를 하면서 더 긴게 드릴링을 하시면 됩니다. Dạ vâng, thì mọi người trong cái và đến khi mà cái đường kính của cái mũi của cái cửa sổ á, là rơi khoảng tầm 3.6 thì khi đó thì mọi người có thể sử dụng stopper và tăng dần 1 mm dần để
tiến hành khoan ạ. 자, 그러고 반드시 수식 중간에 이와 같이 뎁스 게이지를 이용을 해서 해당 부분에 막이 느껴지는지 보는데 한 번 눌러보는 게 아니라 들어간 상태에서 주변을 한 바퀴 돌리셔서 미세하게라도 노출된 부분을 찾아내셔야 됩니다. Dạ vâng, thì sau khi mà mọi người đổi stopper và tiến hành khoan sâu hơn ấy thì nhất định mọi người phải sử dụng sau mỗi ờ, stopper dài hơn 1 mm thì mọi người phải dùng cái cây đo độ sâu và sau đó kiểm tra một màng xoang để tìm ra những cái điểm mà dù bị rách nhỏ nhất để điều trị và có một cái bước điều trị một cách đúng đắn ạ. 그래서 만약에 여러분들이 5mm 스타퍼를 장착한 상태에서 드릴링을 했으면은 이 뎁스 게이지에는 6mm 스타퍼를 장착한 상태에서 체크를 하시면 됩니다. Dạ vâng, thì trong trường hợp ví dụ trong trường hợp mọi người đã sử dụng stopper 5 mm thì mọi người có thể sử dụng cây đo ở chiều dài 6 mm để check lại màng xoang. 그리고 아까 설명한 것처럼 아쿠아 팁을 장착을 하는데 지금은 개선이 돼서 메탈로 돌려서 끼워 넣은 상태에서 0.5cc를 넣고 빼고 1cc를 넣고 0.5를 빼고 1.5를 넣고 1mm를 빼고 마지막에 2mm까지 넣으시면 됩니다. Dạ vâng, thì mọi người có thể thấy trong hình đó là có thể sử dụng cách nâng xoang bằng áp lực nước như mọi người thấy trên hình thì đang là sử dụng cái dòng kit cũ thì đang sử dụng đó chính là bằng cao su. Tuy nhiên thì hiện tại bên công ty Dentist đã phát triển ra cái ống nước bằng kim loại. Thì khi mọi người sử dụng thì mọi người tiêm 5 cc nước vào và rút và đồng thời và sau đó rút 0,5 cc ra, sau đó lại tiếp tục tiêm 1 cc nước vào và cứ thế tiếp tục để nâng đến mức xoang mọi người mong muốn ạ. 자, 16번의 치아가 버티컬 루트 프랙처가 돼서 해당 부분에 발치를 하고 크레스탈 어프로치로 식립을 하는데 이와 같은 경우는 어려운 증례입니다. Dạ vâng, thì mọi người có thể thấy ở đây đó chính là sử dụng bác sĩ đã sử dụng công cụ nâng xoang theo từng bước và thực hiện cùng với việc đọc CT chính xác dựa trên các và thực hiện các bước một cách chính xác. 그래서 어려운 증례, 그러니까 이미디어트로 하면은 어려운 증례이기 때문에 제가 잔종골이 6mm니까 4mm 스타퍼를 장착한 상태에서 린데만으로부터 2.8, 3.1, 3.6까지 측정만 증가를 시켰습니다. Dạ vâng, thì ở đây thì và sau đó bác đã có sử dụng bộ kit và khoan với cái stopper 4 mm tăng dần đường kính của mũi khoan từ 2 đến 3,6 mm và đã thực hiện khoan sườn. 자, 그래서 이와 같이 되어 있는 상태에서 1mm 더 긴 거, 또 1mm, 또 1mm를 순차적으로 접근을 하면서 막이 나오는지 관찰하였습니다. Dạ vâng, thì sau các quá trình khoan xương thì đã có thể mọi người có thể thấy kết quả ở phía bên tay trái trong quá là bác đã tăng cái chiều dài của mũi khoan từ 5 mm, 6 mm và 7 mm và đã thực hiện quá trình khoan xương. 자, 그래서 여기 보시면은 하얀색 사이너스 막이 보입니다. Dạ vâng, mọi người có thể thấy đó chính là cái phần màng màu trắng ở trong hình ạ. 물론 여러분들의 눈으로 확인을 하는 게 아니라 이거는 뎁스 게이지를 이용을 해서 해당 부분을 탐침을 해내서 막을 느껴주시면 됩니다. Tuy nhiên thì khi mọi người có thực hiện phẫu thuật thì tuyệt đối là không sử dụng bằng kiểm tra bằng mắt mà mọi người phải sử dụng các cây thước đo hoặc là chụp phim CT để check lại màng xoang. 자, 그러고 수압 거상 과정을 통해서 막을 거상을 하고 임플란트를 심고 이미디어트니까는 주변부에 뼈 이식을 해서 마무리를 지었습니다. Dạ vâng, và sau quá trình nâng xoang bằng thủy lực thì bác đã thực hiện tiếp quá trình đó là ghép vật liệu ghép xương và cấy trụ implant vào. 수술 영상을 간단하게 보도록 하겠습니다. Và sau đây bác sẽ cho chúng ta coi video phẫu thuật.
사실은 과정 자체는 조금 지루할 수가 있습니다. Vì cái quá trình mọi người coi video có thể là hơi chán một xíu ấy. 자, 린데만으로부터 시작해서 똑같은 4mm 스타퍼를 장착한 상태에서 순차적으로 드릴의 직경만 증가를 시킵니다. Dạ vâng, thì trong quá trình này bác đã sử dụng cái Lindemann giống nhau với cái chiều dài là 4 mm và chỉ tăng đường kính của mũi khoan ạ. 자, 그래서 3.6 직경까지 사이즈를 증가시켰습니다. Và bác đã khoan đến đường kính 3.6 và check lại. 자, 이와 같이 스타퍼를 장착하지 않은 상태로 사용하지 마시고 반드시 스타퍼를 장착한 상태에서 체크를 하시면 좋겠습니다. Vâng, thì bác cũng khuyên là mọi người nên khoan với việc sử dụng cái stopper thì nó sẽ an toàn hơn cho bệnh nhân và cũng như bác sĩ. 이와 같이 스타퍼를 장착하지 않은 상태에서 힘을 주다가 이 뎁스 게이지에 의해서도 막을 손상시킬 수가 있기 때문입니다. Nếu mà có nhiều trường hợp mà mọi người không sử dụng stopper ấy, thì trong quá trình khoan thì có thể sẽ xảy ra rách màng xoang. 자, 지금 6mm까지 드릴링이 완료가 되었고 7mm째 막이 느껴집니다. Dạ vâng, thì đến đây thì bác đã khoan được đến 6 mm và đến bước 7 mm thì đã có cảm nhận được màng xoang. 자, 지금 이미디어트 상황이라서 주변부에 울퉁불퉁한 요 뼈 주변으로 공기가 들어가면서 이쪽 부분에 공기가 트랩되는 것을 볼 수가 있습니다. Và mọi người có thể thấy là bác đang sử dụng cái ống nước bằng cao su ấy, thì có thể trong quá trình thì có thể là không khí sẽ lọt vào. Thế khi mà hút ra thì cái phần có thể là sẽ gây thủng màng xoang. 물론 이와 같은 상황에서도 물론 주변부로 물이 새긴 하지만은 수압도 들어가기 때문에 막을 거상하는 데는 크게 문제는 없습니다. Tuy nhiên thì với những cái bác sĩ mà có kinh nghiệm á, thì tuy không khí vào và áp lực nước lớn ấy, nhưng mà cũng sẽ không có quá nhiều khó khăn khi mà thực hiện nâng xoang bằng thủy lực. 여러분들이 개선된 덴티스 사이너스 킷을 구입하셨다면은 이와 같은 상황에서는 더 얇은 메탈 팁을 이용을 해서 거상을 하면은 이와 같이 물이 새는 현상을 막을 수가 있습니다. Dạ vâng, thì nếu mọi người có quan tâm và sử dụng cái bộ kit mới của Dentist thì đã được trang bị sẵn cái đầu hút nước bằng rất là mỏng bằng kim loại thì sẽ không có xảy ra cái tình trạng bị chảy nước ra như thế này. 자, 그 상태에서 임플란트를 식립하였고 Và sau bước này thì bác cũng đã tiến hành 뼈 이식을 진행을 한 다음에 증례를 마무리를 하였습니다. và sau đó bác cũng đã tiến hành cái ghép xương và cái cắm trụ implant. 시간이 조금 얼마 남지 않아서 간단한 증례는 넘어가고 크레스털 어프로치 되는 거 하나만 더 보여드리도록 하겠습니다. Do thời gian không còn nhiều nên là bác cũng sẽ giảng nhanh và giới thiệu đến mọi người, cũng chỉ có thể giới thiệu đến mọi người thêm một trường hợp nâng xoang kín nữa thôi. 27번 위치인데 septum이 이렇게 꼬부라진 형태로 좀 이상하게 있고 그다음에 버컬에서 팔라탈로 가면서도 사면이 관찰이 되고 또 이쪽 bu분은 잔존골이 2mm밖에 안 되는 굉장히 복잡한 사이너스 구조를 나타내고 있습니다. Trong trường hợp này khá là phức tạp vì phần xương còn lại RBH nó chỉ có khoảng 2 mm và cái phần xoang, cái phần trụ implant đang bị nghiêng sang một bên. 그래서 이와 같이 어려운 증례는 드릴을 스킵하지 않고 3mm 스타퍼를 장착한 상태에서 3.6 직경까지 확장을 시켜줍니다. Tuy nhiên những trường hợp này thì bác cũng đã không có dừng lại và sử dụng cái mũi khoan 3.6 mm, khoan 3 mm và khoan với thêm cái đường thêm cho tới khi cái đường kính đạt 3.6 mm. 자, 그 다음에 다시
3.6 직경에서 길이만 증가를 시키면서 1mm씩 전진을 해서 6mm째 막이 관찰이 되었습니다. Và sau đó thì bác vẫn sử dụng cái mũi khoan có đường kính 3,6 mm và chỉ tăng chiều dài của mũi khoan thêm mỗi mm cho tới khi mà khoan đến mũi có chiều dài 6 mm và đã phát hiện màng xoang. 이와 같이 복잡한 사이너스 같은 경우에는 이와 같이 일부분의 막이 노출이 됐으면은 요거가 관찰이 되면은 수학 거상을 하고 나서 그 다음에 1mm 정도 더 전진을 시켜서 임플란트 식립될 때 걸리지 않게 만들면 좋습니다. Dạ vâng, thì trong với những trường hợp này thì mọi người có thể sử dụng các phương pháp nâng xoang bằng thủy lực và tăng cái chiều dài của cái mũi khoan mỗi 1 mm và thực hiện nâng xoang sau. 그래서 아까 6mm 노출이 됐는데 수학 거상을 하고 나서 7mm 스타퍼를 장착한 상태에서 조금 더 상부를 삭제를 해주었습니다. Dạ vâng, thì sau đó thì bác đã sử dụng cái mũi khoan vừa nãy bác có đã sử dụng cái mũi khoan 6 mm và sau quá trình nâng xoang thì bác đã có thể sử dụng khoan thêm đến 7 mm và tiếp tục nâng xoang. 수술 영상을 보여주도록 하겠습니다. Để mọi người có thể kiểm tra trực tiếp qua video phẫu thuật của bác. 자, 순차적으로 3.6까지 직경을 증가시킨 이후에 Dạ vâng, thì tới đây là bác đã mở cái đường kính của lỗ khoan đến 3,6 mm ạ. 지금은 직경을 증가시키는 중간중간에도 막이 노출된 부분이 있는지 확인을 하고 있습니다. Dạ vâng, thì bây giờ là bác cũng trong quá trình khoan thì bác cũng luôn thực hiện cái động tác đó là check chiều cao của lỗ khoan. 지금 4mm 스타퍼를 장착한 상태에서 3.6까지 드릴링이 완료가 되었고요. Dạ vâng, thì trong trường hợp này thì bác đã có sử dụng cái stopper 4 mm và lỗ khoan để đạt đến đường kính là 3,6 mm ạ. 5mm 스타퍼를 장착하고 1mm씩 더 전진을 하고 있습니다. Và sử dụng cái stopper 5 mm và tăng chiều dài mũi khoan 1 mm ạ. 지금 5mm 스타퍼를 장착하고 드릴링을 진행을 하고 있고요. Dạ vâng, thì hiện tại trên video là đang sử dụng stopper của 5 mm và tiến hành khoan. 이 뎁스 게이지로 프로브로 어떻게 느낄 수 있냐면은 뼈를 만지는 느낌과 물컹한 막을 만지는 느낌은 명확하게 차이가 납니다. Thì bác cũng có nói đó chính là làm sao để check được đó chính là đã khoan đến màng xương chưa. Thì đó chính là mọi người có thể sử dụng trong quá trình khoan á, mọi người có thể khoan từ từ và có thể cảm nhận được đó là khi khoan xương và khoan vào màng. 지금 요게 막을 느끼고 있습니다. 조금 더 들어가는 느낌이 나면서 물컹한 느낌이 나게 됩니다. Dạ vâng, thì khi mọi người thấy đó chính là bác cũng đang check là xem có màng xương bác sẽ xoay nhẹ. Thì khi mà chạm vào cái cảm giác chạm vào xương và chạm vào màng nó sẽ hoàn toàn khác nhau. 자, 다시 한번 수압 거상을 하면은 막이 찢어지지 않은 상태에서 깨끗한 빨간색 피와 살라인 섞인 물이 리버스로 여금막으로 나오게 됩니다. Và sau đó bác cũng đã thực hiện quá trình đó là nâng xoang bằng thủy lực và khi hút nước ra thì mọi người có thể thấy đó chính là cái phần nước khá là sạch, chỉ có bao gồm máu và các chất vàng. 정말로 뼈를 넣기 좋아하시는 원장님은 요거를 확인하시고 나서 넣으시는 것을 추천드립니다. Vâng, thì những cái trường hợp mà các bác sĩ có quyết định đó chính là thêm vật liệu ghép xương thì trong trường hợp này thì bác sĩ có thể sử dụng thì có thể thực hiện phẫu thuật ngay lập tức. 물론 저는 거의 10년째 사이너스에 크레스탈 어프로치를 할 때는 뼈를 넣지 않고 있습니다. Tuy nhiên thì bác sĩ Kim trong 10 năm vừa rồi thì trong những cái trường hợp mà bác nâng xoang kín thì hầu như là bác cũng không có thực hiện ghép xương luôn ạ.
설명드린 대로 수학 거상 이후 7mm 사포를 장착해서 위에 걸리는 뼈를 삭제를 하였습니다. Và sau đó là sau quá trình nâng xoang bằng thủy lực thì bác đã sử dụng cái stopper 7 mm và lấy xương thừa ra. 자, 그러고 안정적으로 임플란트를 패스를 맞춰서 잘 식립을 하였습니다. Và sau đó thì bác đã thực hiện quá trình cái ghép implant tức thì ạ. 그래서 1년 뒤에, 딜리버리 후에 1년 뒤에 보시면은 뒤쪽 부분에 거상된 막 주변으로 뼈가 잘 차 있는 모습을 볼 수가 있습니다. Và sau 1 năm thì bệnh nhân có quay lại và chụp CT thì có thể thấy đó chính là phần cuối, phần đuôi của trụ implant thì đã được bao bọc bởi xương và có độ ổn định nhất định ạ. 물론 뼈를 넣어도 같은 결과를 나타내긴 하지만은 막이 찢어졌을 때는 절대 뼈를 넣으시면 안 됩니다. Tuy nhiên thì mọi người có thể là cái quá trình mọi người có thể thêm cái bước thực hiện cái ghép xương vào thì cũng vẫn sẽ đạt được cái kết quả đúng. Tuy nhiên là những cái trường hợp mà cái màng bị rách thì mọi người tuyệt đối không được có cái vật liệu ghép xương vào. 자, 잔존골이 4mm보다 더 적었을 경우에는 레터럴 어프로치라는 것을 추천드립니다. Vâng, thì trong những trường hợp mà có phần xương còn lại dưới 4 mm thì bác cũng khuyên mọi người nên sử dụng các phương pháp nâng xoang hở. 자, 그래서 레터럴 윈도우를 형성을 하는 것은 우리가 CT나 파노라마 뷰에서 이와 같이 적당한 위치에 원을 그리고 이 위치를 치아에서부터 거리를 대략적으로 결정을 해서 어느 위치에 윈도우를 형성할지 결정하는 것이 중요합니다. Dạ vâng, trong những trường hợp mà mọi người có quyết định là phẫu thuật nâng xoang hở thì mọi người có thể thông qua chụp CT hoặc là CT để có thể tìm được cái vị trí mà mọi người mở cửa sổ xoang một cách chính xác. 덴티스 사이너스 키트에는 이와 같이 스트레이트 라운드 버가 총 3종류가 존재를 합니다. Dạ vâng, thì mọi người có thể thấy là bên Dentist Việt Nam thì cũng đã có cung cấp cái bộ kit mà có thể sử dụng trong quá trình nâng xoang hở. 자, 2.0 다이아몬드가 가장 쉬운데 그 대신 2.0으로 삭제를 하면은 거의 뼈가 남지 않게 됩니다. Vâng, thì cái mũi khoan kim cương mà có đường kính 2.0 thì sẽ được ưu tiên nhất. Tuy nhiên là nếu mà sử dụng cái mũi khoan này thì cái phần xương khi mọi người khoan xương á thì cái phần xương còn lại ở trên xoang nó khá là ít ấy. 그래서 여러분들의 실력이 늘수록 더 작은 직경으로 가면 되고 1.4 카바이드 다음에는 키트에 포함되어 있지는 않지만은 1.2 카바이드를 구해서 삭제를 하면은 우리가 윈도우를 형성을 했을 때 윈도우 본이 제법 남게 됩니다. Dạ vâng, thì cũng tùy vào cái kinh nghiệm và các kỹ thuật của các bác sĩ ấy. Nếu trong những cái bác sĩ mà đã có kinh nghiệm lâu dài thì các bác sĩ sẽ chọn cái trường hợp đó chính là mở cửa sổ xương một cách nhỏ nhất để giảm thiểu tối đa các triệu chứng cho bệnh nhân, các biến chứng cho bệnh nhân. 자, 윈도우를 형성을 하고 나서 이와 같이 접시 모양의 사이너스 큐렛으로 해당 부분의 윈도우가 열렸는지 확인을 합니다. Dạ vâng, thì sau khi mà mở cửa sổ xoang thì mọi người có thể sử dụng cái thiết bị, cái công cụ trong bộ kit của Dentist Việt Nam để có cái hình dạng như một cái đĩa để có thể check xem là đã khoan đến màng xương chưa. 거의 얇은 뼈가 남아서 깨질 듯 말 듯한데 잘 깨지지 않으면은 우리가 이와 같은 오스테오톰을 이용을 해서 하반부에 형성된 윈도우의 하반부를 살짝 깨주는 것도 좋은 방법입니다. Dạ vâng, thì khi mà mọi người khoan đến cái trường hợp mà cảm giác là cái xương nó còn mỏng mà khi mọi người chỉ cần ấn nhẹ cái là có thể cảm nhận được màng xương thì bạn có thể sử dụng cái công cụ này để phá vỡ cái màng xương. 앞서 설명한 것처럼 이 접시 모양으로 이니셜하게 한 바퀴를 돌리면서 거상을 시켜줍니다.
Mọi người có thể thấy trên hình đó chính là sử dụng cái công cụ của dentist. Có cái hình đĩa vừa nãy á, chỉ cần xoay nhẹ một cái là có thể là mở được màng xoang. 자, 그 다음에는 90도로 꺾여 있는 사이너스 큐렛을 이용을 해서 천천히 거상을 하는데 가장 중요한 점은 이 큐렛의 끝이 항상 뼈에 닿아 있어야 됩니다. Vâng, thì sau đó bác Kim đã sử dụng cái công cụ mà có góc độ là 90 độ để để tách màng xương ra. Tuy nhiên cái điều chú ý đó chính là cái phần cuối của cái công cụ á luôn luôn là phải chạm vào cái thành xương. 그 다음에 약 120도로 꺾여 있는 큐렛을 추가로 이용을 해서 더 깊은 쪽을 거상을 하시면 됩니다. Và sau đó sử dụng cái công cụ có cái góc độ là 120 độ và đẩy nhẹ vào để nâng màng xoang. 마지막으로 거의 스트레이트한 사이너스 큐렛을 이용을 해서 마지막에 여기 기시부 크레스탈에서 팔라탈로 넘어가는 기시부까지만 여기까지 거상을 하는 게 아니라 여기까지만 거상을 하시면 됩니다. Và sau đó sử dụng cái công cụ mà gần như là nó hơi thẳng một xíu thì mọi người đẩy nhẹ vào. Tuy nhiên mọi người không đẩy nâng cao cái công cụ lên đến tận màng xoang mà chỉ ở phần phía góc dưới khoảng tầm 45 độ đấy. 영상을 간단하게 보고 Rồi mọi người có thể kiểm tra lại qua video. 자, 앞서 설명한 것처럼 플랩을 열고 윈도우를 형성을 합니다. Vâng, thì như bác có vừa giải thích vừa rồi thì bác đã sử dụng cái công cụ của dentist và mở cửa sổ khoang. 이분은 남성분이고 사실은 측방월이 좀 두꺼운 편입니다. Ở đây thì cái bệnh nhân này là bệnh nhân nam thì cái mặt độ xương của bệnh nhân này là hơi cao và vùng xương hàm của cũng đạt độ cứng khá là cao. 그래서 방금 뜯어낸 윈도우는 완벽한 윈도우가 아니라 조금 더 남아있는 단종으로 있어서 추가로 그라인딩을 하고 있습니다. Vâng, thì sau cái bước vừa rồi thì không phải là đã hoàn thành xong cái bước mở cửa sổ khoang mà mọi người sử dụng một cái công cụ khác để đẩy nhẹ để phá vỡ cái thành xoang. 얇은 뼈만 남아있는 상태에서는 이와 같이 오스테오톰을 이용해서 살짝 깨주는 것도 좋은 방법입니다. Thì trong cái tình trạng đấy là còn một cái lớp xương mỏng á, thì mọi người có thể đổi công cụ và sử dụng công cụ của dentist để phá vỡ cái lớp thành xoang. Thì cũng là một cái bước khá là hay. 자, 접시 모양으로 되어 있는 사이너스 큐렛으로 한 바퀴 돌려주면은 이니셜한 거상이 끝납니다. Dạ vâng, thì sau đó mọi người sử dụng cái công cụ mà có cái đầu hình đĩa, chỉ cần ấn nhẹ và xoay tròn thì như thế đã kết thúc quá trình nâng xoang. 자, 다시 90도로 꺾여 있는 큐렛을 이용을 해서 천천히 막을 거상을 시킵니다. Sau đó mọi người sử dụng cái công cụ có góc 90 độ để đẩy màng xoang một cách nhẹ nhàng lên. 자, 다시 120도로 꺾여 있는 큐렛을 이용을 해서 순차적으로 거상을 해줍니다. Và sau đó sử dụng cái công cụ có góc độ 120 độ và để tách màng xoang ra khỏi thành xoang. 자, 그래서 앞서 설명한 것처럼 뼈 이식제를 절반쯤 넣어주고 Và như vừa nãy bác có nói thì trong trường hợp này bác cũng sẽ chỉ cấy 50% cái lượng xương ghép vào trước. 임플란트를 식립하고 나서 Và sau quá trình cấy trụ implant 다시 절반의 뼈를 이식을 해주면은 수술이 간단하게 끝납니다. và bác sẽ tiếp tục cho phần còn lại 50% và vật liệu cái ghép xương còn lại và khâu lại và kết thúc quá trình cấy nâng xoang. 지금 한국 시간으로는 밤 10시 55분이고 제 예상으로 베트남 시간으로는 밤 8시 55분쯤 된 것 같습니다. Vâng, thì hiện tại bên bên Hàn cũng đã khá là muộn rồi ạ.
nó rơi khoảng tầm 10 giờ 55 phút á. Và bên Việt Nam cũng là 8 giờ 55 phút á. 그래서 어쨌든 정리를 해서 마무리를 하고 나서 질의응답 시간에 컴플리케이션 다루는 법이라든지 그런 거를 조금만 더 추가로 다뤄보도록 하겠습니다. Vâng, thì bác cũng xin phép đó chính là kết thúc buổi học hôm nay bằng một cái bài tổng kết, và sau đó khi mọi người có câu hỏi gì có thể nhắn lên trong nhóm Zoom ấy ạ. Và bác sẽ cố gắng giải đáp một cách nhiều nhất ạ. 자, 잔종골 오르미리에서 우리가 크레스탈 어프로치를 하다가 막이 찢어지면은 이때는 6mm 숏 픽스처, 덴티스에서 나온 6mm 숏 픽스처를 이용해서 해결을 하시면 됩니다. Dạ vâng, thì trong cái trường hợp mà RBH có 5 đến 6 mm á, và mọi người sử dụng cái phương pháp đó chính là nâng xoang kín, để có thể sử dụng cái công cụ của dentist. 자, 잔종골 4, 5mm 정도로 남아있는 상태에서 해당 부분에 크레스탈로 하다가 찢어지면은 이때는 레터럴 윈도우를 열어서 리페어를 해주셔야 됩니다. Và trong cái trường hợp mà cái xương RB còn lại, cái chiều cao xương còn lại RBH chỉ có 4 đến 5 mm, thì mọi người tuyệt đối là không được sử dụng phương pháp đó chính là nâng xoang kín, mà phải chuyển sang phương pháp là nâng xoang hở. 레터럴 윈도우가 열린 상태에서 우리가 조작을 하다가 막이 가운데가 찢어졌으면은 조심스럽게 거상을 하면 되고, 막에 마진이 찢어졌으면은 그 마진을 포함하는 윈도우를 하나 더 추가로 형성을 해서 프레시한 막을 노출시켜야 됩니다. Trong những trường hợp mà mọi người đang nâng xoang mà bị rách màng, thì mọi người có thể làm có thể nhẹ nhàng phẫu thuật cái mở một cái một cái cửa sổ khác bên cạnh, một cửa sổ phụ, và tiếp tục phẫu thuật, quá trình phẫu thuật. 자, 그리고 잔종골이 0mm인 굉장히 힘든 케이스에서 버컬과 팔라탈본이 살아있는 경우에는 잘 거상을 해주고, 물론 임플란트를 심입하지 못하지만 뼈 이식을 해주고 콜라겐 멤브레인으로 해당 부분을 덮어주시면 됩니다. Trong trường hợp mà RBH là gần như là không tồn tại trong dưới không mini. Tuy nhiên những trường hợp mà còn có mà xương mặt ngoài ấy, thì mọi người có thể sử dụng màng collagen để mà thực hiện quá trình cấy ghép xương. Và sau đó thì có thể là sau một thời gian sau nó có thể thực hiện quá trình cắm trụ implant. 자, 그리고 더 최악인 버컬이나 팔라탈본까지 함께 손상된 경우에는 기읍성막을 이용을 해서 해당 부분을 리페어를 하고 나서 덮어주셔야 됩니다. Tuy nhiên là trong những cái trường hợp mà nó tệ hơn là không có xương mặt ngoài, thì mọi người có thể sử dụng các màng không tiêu để dễ dàng thao tác hơn. 2시간 가깝게 강의를 진행을 했고, 물론 긴 시간이었지만 어쨌든 사이너스 내용을 전달하기 조금 짧아서 좀 아쉽기는 한데, 어쨌든 질의응답 시간을 통해서 조금 더 정리를 해드리도록 하겠습니다. Thì trong 2 tiếng vừa rồi thì bác cũng đã cố gắng truyền tải được nhiều nhất các thông tin cho mọi người. Tuy nhiên thì để mà bao gồm hết cái chương trình nâng xoang thì cũng khá là tiếc. Vì vậy nên là bác cũng mong là có thể nhận được nhiều câu hỏi của mọi người, để bác sẽ cố gắng để có thể trả lời cho mọi người được nhiều câu trả lời nhất. 혹시 질의응답 시간에 질문을 못했더라도 저 이메일 주소로 질문을 주시면은 제가 답변을 드리도록 하겠습니다. Dạ vâng, thì trong những trường hợp mà mọi người chưa nghĩ ra câu hỏi, hoặc là có nhiều câu hỏi hơn á, thì mọi người có thể thông qua cái email mà bác có chiếu trên slide, thì mọi người có thể thông qua đó và có thể hỏi thêm bác bất cứ lúc nào. 그리고 혹시 베트남어로 질문을 주시면 베트남어를 할 줄 아는 와이프를 통해서 답변을 드리도록 하겠습니다. Dạ vâng, nếu mà trong cái trường hợp mà mọi người hỏi bằng tiếng Việt á, mà bác không biết, thì bác sẽ cố gắng là nhờ vợ của bác để trả lời.